Hành vi tồi tệ. Trương Thành Phong. Theo điều lệ học viện, phạt 50 trượng. Tần Mục. Để răn đe kẻ khác. Viện trưởng. Hứa Đàn Nhi. Cầu xin ngài, xin hãy tha cho thiếu gia nhà chúng tôi. Ngài ấy vô tội, ngài ấy không hề đạo văn. Những bài thơ từ đó vốn dĩ là do ngài ấy sáng tác. Liễu Ngọc San. Trước chân dung Khổng Thánh và trước mặt viện trưởng Trương, nha đầu ngươi cũng dám ở đây ăn nói ngông cuồng. Liễu Ngọc San, ngươi quá đáng lắm rồi. Cướp đoạt từ tác của ta, vu khống ta đạo văn. Ngươi là vị hôn thê của ta, tại sao lại làm như vậy? Tại sao? Đương nhiên là vì ta rồi. Trương Nhược Trần, một kẻ phế vật như ngươi, làm sao xứng với sư muội Ngọc San? Tần gia nhà ngươi suy tàn, nho đạo không hiển hách. Nếu không phải thấy ngươi còn có chút văn tài, hiểu sơ về thơ từ, ngươi tưởng ta sẽ ở bên ngươi sao? Chỉ có người tài giỏi như Nhược Trần mới là lương duyên thật sự của Liễu Ngọc San. Dựa vào bài thủy điệu ca đầu ngươi làm, ta rất nhanh sẽ khai mở văn cung, thăng cấp văn vị đồng sinh. Còn ngươi chỉ là một đống bùn lầy. Ngươi cả đời này bùn nhão không thể chét lên tường. Đây chính là hiện thực. Phu tử, ngài thân là viện trưởng Bạch Lộc học viện, cứ thế nhìn bọn họ đảo lộn thị phi sao? Tần Mục, văn tư của ngươi khô cạn, định sẵn không thể bước chân vào nho đạo. Bạch Lộc học viện ta không cần loại vô dụng như ngươi. Bạch Lộc học viện lại có thể sinh ra một lũ hợp giả nhân giả nghĩa, bại hoại giới văn nhân như các ngươi, thanh danh trăm năm, hôm nay cuối cùng sẽ bị hủy trong chốc lát. Hỗn xược, thân là học tử lại nói lời tổn thương người khác, ăn nói ngông cuồng. Người đâu? Phạt 50 trượng. Tần Mục, thân ở trong trời đất, không làm người chơi cờ thì làm quân cờ. Yếu kém chính là tội của ngươi. Dẫn xuống. Lũ bại hoại giới văn nhân các ngươi, đời này sẽ không được yên ổn. Hang động. Thiếu gia, ngài nghỉ ngơi một lát đi. Đàn Nhi sẽ đi, mời thầy lang cho ngài ngay. Vừa nãy là cái gì vậy? Mặc kệ, vết thương của thiếu gia quan trọng hơn. Không gian thức hải. Văn khúc tinh xuất hiện rồi. Đây là dị tượng vạn năm khó gặp. Là ai lại có thiên phú như vậy? Chẳng lẽ là Trần Nhi? Không hổ là người mà Liễu Ngọc San con đã để mắt tới. Chỉ có thiên tài như Nhược Trần đại ca mới xứng với Liễu Ngọc San con. Văn khúc tinh tứ động là tư chất đại nho. Nếu có thể học tập ở Tắc Hà học cung của chúng ta thì chắc chắn sẽ thành tựu phi thường. Văn khúc tinh ngũ động, gần ngàn năm qua cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay. Nếu có thể thuận lợi trưởng thành thì chắc chắn sẽ là nho đạo chúng ta. Không thể nào. Văn khúc tinh lục động, tư chất án thánh, quả là tuyệt diệu. Xem ra nho đạo chúng ta lại sắp có thêm một án thánh rồi. Ta thật sự không dám tin vào mắt mình nữa. Văn khúc tinh thất động, tư chất nho thánh. Tiểu Khinh Tuyết, dị tượng này xuất hiện ở Sơn Hải Thành đó chắc chắn chính là người cao tài mà ta đã suy tính ra. Con bây giờ lập tức lên đường ngay, trước khi Âm Dương học cung kia tìm được hắn. Hãy đưa hắn về đây cho ta. Khinh Tuyết lĩnh mạnh, mau đi. The film was translated and narrated by M Media. Xin ngài hãy để ta đi mời thầy lang đi. Thiếu gia, ngài ấy bệnh rất nặng, cứ thế này ngài ấy nhất định sẽ không chịu nổi mất. Thằng phế vật đó sống hay mất? Trương Chí, liên quan gì đến ta? Đem cô ta đi cho ta, rửa sạch sẽ, đưa đến phòng của ta. Ta muốn thưởng thức cho kỹ. Tất cả dừng tay cho ta. Trương Chí, ngươi muốn làm gì? Đàn Nhi, muội không sao chứ? Thiếu gia, ta không sao, chỉ là Trương Chí này không cho ta mời thầy lang cho ngài. Vết thương của ngài. Không sao, vết thương của ta đã lành rồi. Làm gì đó? Ta nói thật cho ngươi biết, thị nữ này của ngươi ta đã để mắt tới rồi. Nếu biết điều
ngoan ngoãn đưa cô ta đến giường của ta, bằng không thì sao? Bằng không ta sẽ đích thân tiễn ngươi lên đường. Ngươi cứ thử xem. Thiếu gia, đừng mà, Trương Chí đã mở văn cung rồi, chỉ còn cách đồng sinh cảnh một bước chân thôi. Những bạch đinh như chúng ta không phải đối thủ của hắn. Không sao, ta đã thoát thai hoán cốt rồi. Chỉ là Trương Chí còn con, không đáng để ta để mắt. Tần Mục, chẳng lẽ bị tiểu đệ ta đánh hỏng đầu rồi sao? Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy khoảng cách giữa ngươi và ta. Quỳ xuống, đừng mà. Trương thiếu gia, ta xin ngài hãy thu hồi nho đạo uy áp đi. Thiếu gia nhà chúng ta nếu như cứ quỳ như vậy thì ngài ấy sẽ không bao giờ mở được văn cung nữa. Chỉ cần ta đồng ý với ngài. Đàn nhi, không cần cầu xin hắn, ta tự có cách. Vừa mới mở văn cung, đối với người sắp đột phá đồng sinh cảnh quả nhiên rất miễn cưỡng. Nhưng không sao cả. Thiếu niên hiệp khí, giao kết ngũ đô hùng, can đảm động, lông tóc dựng, lập đàm trung, tử sinh đồng, nhất ngạc thiên kim trọng. Đây là trường điệu trong thể loại từ văn khí hóa hình. Trương Chí, ta đã nói từ sớm rồi, không để ngươi vào mắt. Ngươi không thể xử ta, nếu ta mất mạng, tiểu đệ ta nhất định sẽ không tha cho ngươi. Tiểu Trừng đại giới, ngươi tuy tội không đáng mất mạng, nhưng buông lời sỉ nhục nữ nhân có thể không mất mạng, nhưng tội sống khó thoát. Thiếu gia, ngươi đợi đó cho ta. Thiếu gia, ta nghe nói Trương Nhược Trần lúc mở văn cung dị tượng kinh thiên. Nếu như để hắn biết ngài ức hiếp đại ca hắn, nhất định sẽ không tha cho chúng ta đâu. Mau chạy đi. Chạy đi đâu? Trương Nhược Trần, Liễu Ngọc San ức hiếp ta như vậy, nhất định phải khiến bọn họ trả giá. Thiếu gia, ta đương nhiên tin ngài. Thiên phú nho đạo của ngài nhất định sẽ vượt qua bọn họ. Nhưng ngài bây giờ mới vừa mở văn cung, còn hắn đã thăng cấp đồng sinh cảnh rồi. Ngài đánh không lại hắn đâu. Càng như vậy, ta càng phải dẫm bọn họ dưới chân, để bọn họ biết hậu quả của việc ức hiếp Tần Mục ta. Trương Nhược Trần, Liễu Ngọc San, các ngươi chờ đó, sắp đến lượt các ngươi rồi. Nói thì nói vậy, không biết những bài từ tác ở dị giới này có thể áp dụng không? Bài từ này sao lại hợp với tâm cảnh của ta đến vậy? Chọn nó vậy. Nộ phát xung quan, bằng lan sứ, tiêu xả vũ hiết, đài vọng nhãn, ngưỡng thiên trường khiếu, tráng hoài kích liệt, đãi tổng đầu, thu thập cự sơn hà, triều thiên khuyết. Văn khí như rồng, cổ thánh tụng từ, đây cũng là tác phẩm xuất sắc. Thất phẩm trở lên, xuất thế rồi sao? Tài năng lớn đến vậy cũng xuất hiện trên Không Trung học viện ta. Thi từ phẩm giai càng cao, công lực huyễn hóa ra càng mạnh. Thi từ thất phẩm, đương thế khó gặp. Viện trưởng, có khả năng nào bài thi từ này cũng do Nhược Trần sáng tác không? Ở Bạch Lộc học viện, người có thiên phú như vậy, ngoài Nhược Trần ra tuyệt đối không còn ai khác. Bài từ này hùng hồn khí phách, khí khái sơn hà, bút lực sâu sắc, tình cảm dạt dào. Chỉ là nỗi bi phẫn trong bài từ này cảm động trời đất. Trần Nhi đã có trải nghiệm như vậy từ bao giờ? Thiếu gia, bài Mãn Giang Hồng này thật là một bài từ tuyệt thế. Chỉ là muốn đột phá đồng sinh cảnh thì vẫn chưa đủ. Làm tiếp. Định Phong Ba, Mạc Thính Xuyên Lâm Đả Diệp Thanh, Hạ Phương Ngâm Khiếu Thả Tư Hành, Trúc Trượng Mang Hải Khinh Thắng Mã, Thủy Phạ, Nhất Gia Yên Vũ Nhậm Bình Sinh. Lại là một kiệt tác thất phẩm. Chỉ vừa mới mở văn cung, trong vòng 1 ngày đã liên tiếp sáng tác 2 bài thơ từ thất phẩm trở lên. Thiên phú như vậy quả thực quá mạnh. Thiếu gia, thiếu một chút, chỉ thiếu một chút nữa thôi. Đại Giang Đông, Khứ Lãng Đảo Tận, Thiên Cổ Phong Lưu nhân vật.
Bài thứ 3, lẽ nào Nhược Trần đại ca là muốn một mạch đột phá đến đồng sinh cảnh sao? Trần Nhi nhà ta, thiên phú thật xuất chúng. Không chỉ đột phá đồng sinh cảnh, khí tượng còn phi thường. Bạch Lộc học viện ta trở thành một phương học cung, chỉ chờ đợi ngày này thôi. Quả không hổ danh là cao tài có tư chất thánh nhân. Liên tiếp sáng tác 3 bài thơ từ thất phẩm trở lên, quả thật là văn tài tuyệt luân. Chỉ là không biết so với người định mệnh đó của ta thì sẽ thế nào. Đồng sinh cảnh cuối cùng cũng đột phá rồi. Lần này ta sẽ lấy lại tất cả những gì thuộc về ta. Dạo này có khỏe không? Vẫn ổn. Chúc mừng viện trưởng Trương. Nghe nói lệnh lang là thiên tư vô song, không chỉ dẫn đến thiên cung dị tượng này mà còn liên tiếp làm ra 3 bài thơ thất phẩm. Thành tựu sau này không thể lường trước được. Quá khen rồi. Sau này chắc chắn là một đại tài. Thiếu gia, hôm nay người đông thế mạnh, ngài tuyệt đối đừng sấp nổi. Lá đỏ hoa vàng, ý thu muộn. Ngàn dặm nhớ khách đi xa. Đồng sinh cảnh 20 tuổi, quả thật là thiên phú kinh người. Cướp đoạt từ tác của ta, lại mạo nhận thiên tượng. Trương Nhược Trần, hôm nay ta nhất định báo thù của ngày đó. Ai cũng biết con trai Nhược Trần của ta được nho đạo chỉ dẫn, liên tiếp làm ra 3 bài giai tác thất phẩm. Hôm nay gia nhập học cung ta, trở thành đệ tử của học cung ta. Đây là ai vậy? Ai đang cười vậy? Ta cười học đường này, lấy thứ mục nát làm thầy. Giữa những bức tường cung điện đá cứng cũng cầu học. Bọn lừa đời trộm danh, ngổn ngang giữa đường. Bọn mua danh chuộc tiếng, đua nhau chấp lễ. Bạch Lộc học viện, Tắc Hạ học cung cũng chỉ đến thế mà thôi. Đây chẳng phải là phế vật bị đuổi khỏi học viện Tần Mục sao? Sao hắn lại ở đây, dám bôi nhọ học viện và học cung? Sao hắn dám chứ? Tần Mục, không ngờ ngươi vẫn còn sống. Đôi nam nữ tàn hạ đồng môn các ngươi đều vẫn còn sống, ta sao dám đi trước một bước. Hôm nay ta muốn xem thử Tắc Hạ học cung liệu có thật sự sẽ nhận các ngươi nhập học không. Tần Mục to gan, ngươi văn tư khô cạn, không thể quay lại được nữa rồi. Học viện đã xóa tên ngươi rồi. Không ngờ ngươi lại nói năng ngông cuồng. Lão phu không chấp nhặt với ngươi. Nếu không phải bọn họ cướp đoạt từ tác của ta, ta đã sớm khai mở văn cung rồi. Ngươi trăm đường bảo vệ, chẳng phải vì ngươi là cha hắn sao? Không có bằng chứng, vu khống trắng trợn. Thằng phế vật này bản thân không thể làm ra thi tác nhập phẩm, có thể khai mở văn cung liền muốn thực hiện hành vi trộm cắp. Đạo nhái thi tác của Nhược Trần đại ca bị chúng ta bắt quả tang tại trận. Dù sao Tần gia cũng là thế gia nho đạo, đời này suy tàn rồi. Không ngờ lại xuất hiện một kẻ mất trí như ngươi. Đáng đời ngươi không mở được văn cung, bị đuổi khỏi học viện. Tần Mục, ta biết ngươi thấy ta thăng cấp nhập đạo, lòng không cam chịu, nhưng thế giới này kẻ đạt được là trên hết. Ngươi nếu thật có tài, sao không làm lại bài từ, mà lại ở đây chửi bới như một kẻ chua ngoa, vừa ăn cướp vừa la làng, đổi trắng thay đen. Ngươi ỷ có cha là phu tử học viện, bình thường bắt nạt áp bức người khác. Đây chỉ là một bài từ nhập phẩm mà thôi. Trương Nhược Trần, lừa người thì được, đừng tự lừa mình nữa. Ta ngày đó đã tha cho ngươi một mạng, ngươi còn không biết hối cải. Sứ giả học cung sắp đến, nếu còn dám nói lời cuồng ngôn, vấy bẩn sự trong sạch của ta, ta nhất định lấy mạng ngươi. Đến đây, Nhược Trần đại ca, đối phó với loại phế vật này cứ để ta được rồi. Hôm nay ta sẽ lấy đầu tên phế vật này làm quà mừng huynh trở thành đệ tử học cung. Được, làm phiền sư muội Tiểu San rồi. Tần Mục, hôm nay chính là ngày tàn của ngươi, đến đúng lúc lắm. Hôm nay ta muốn lấy lại tất cả những gì các ngươi nợ ta, không thiếu một thứ gì cả. Nghe nói thực lực của Liễu Ngọc San cũng không tệ, xem ra Tần Mục hôm nay lành ít dữ nhiều. Bị mất trí rồi sao? Chỉ dựa vào ngươi, một kẻ phế vật ngay cả văn cung cũng chưa khai mở, ta hạ gục ngươi dễ như trở bàn tay. Các vị đạo hữu, đao kiếm không có mắt, không muốn bị thương thì tránh ra, chịu trận đi. Lặng lẽ một mình lên lầu Tây, trăng như móc câu, đêm khuya châm đèn xem kiếm, mộng về tiếng tù vang khắp các doanh trại. 800 dặm chia thịt nướng cho quân dưới cờ, 50 giây đàn tấu khúc biên ải. Bãi xa trường mùa thu điểm binh. Văn khí hóa hình, điều này không thể nào. Ngựa chạy nhanh như bay, cung như sấm sét, dây rung động, xong việc thiên hạ của quân vương, giành được danh tiếng trước sau khi mất. Đáng thương tóc bạc đã điểm. Sơ suất rồi, thế mà lại để Tần Mục thăng cấp đồng sinh cảnh. Ta biết ngay mà, thiên phú nho đạo của thiếu gia nhà chúng ta tuyệt đối mạnh hơn nữ nhân độc ác Liễu Ngọc San nhà ngươi. Quê quá đi. Tần Mục,
Tại sao ngươi không thể ngoan ngoãn chịu thua đi hả? Lại còn khai mở Văn Cung để phá hoại cuộc sống của ta. Ngươi muốn ta mất mạng đến vậy sao? Ta lấy mạng ngươi rồi. Nhược Trần đại ca nhất định sẽ dùng bài từ Châu Ngọc gia truyền, mượn ta đột phá cảnh giới. Bây giờ nhờ ơn ngươi, tất cả đều đổ sông đổ bể rồi. Ta tạm thời tha cho ngươi một mạng, không phải vì ta không muốn lấy mạng ngươi, mà là ta muốn ngươi tận mắt nhìn thấy ta sẽ làm thế nào để dẫm đạp lên cái gọi là lương duyên giai tế của ngươi. Dù ngươi đã là đồng sinh cảnh thì sao? Nhược Trần đại ca hôm trước làm liên tục 3 bài từ lập ý thất phẩm, đã là đỉnh phong của đồng sinh cảnh. Ngươi trước mặt huynh ấy chỉ là một kẻ tầm thường. Vậy ngươi phải nhìn cho rõ, Trương Nhược Trần, 3 bài từ thất phẩm đó thật sự là do ngươi viết sao? Chẳng lẽ là cha ngươi viết thay? Ngươi nếu còn dám nói lời ngông cuồng, làm bẩn sự trong sạch của ta, ta nhất định lấy mạng ngươi. Tần Mục, hôm nay ngươi tiêu đời rồi. Tần Mục, ngươi tiêu chắc rồi, cho dù Khổng Thánh còn tại thế, cũng không cứu nổi ngươi. Thực lực của thiếu gia kém xa. Trương Nhược Trần, tại sao thiếu gia lại chủ động thách đấu hắn? Chẳng lẽ thiếu gia còn có át chủ bài? Sư muội Ngọc San, ta nhất định sẽ báo thù cho muội. Nhược Trần đại ca tuyệt đối phải cẩn thận. Văn Cung của tên phế vật này có gì đó kỳ lạ. Thực lực hắn bây giờ không thể xem thường. Không sao, dù hắn có bản lĩnh thế nào, cuối cùng cũng phải dựa vào thực lực mà nói chuyện. Ngươi sai khiến Liễu Ngọc San trộm bài từ của ta, lại cùng nhau vu khống hãm hại ta, khiến ta mấy lần suýt mất mạng. Món nợ này cũng nên tính toán rồi. Ta là đỉnh phong đồng sinh cảnh, ngươi lấy gì so với ta? Nghe nói ngươi chỉ làm từ biên ải, vậy ta sẽ dùng từ biên ải để đánh bại ngươi. Bất kiến nam sư cửu, mạn thuyết bắc quần không. Đương trường chỉ thủ, tất cánh hoàn ngã vạn phu hùng. Là bài từ biên ải bát phẩm gia truyền của Trương gia. Ai nói ta chỉ biết làm từ biên ải? Đêm gió đông thổi ngàn cây hoa nở, lại thổi rụng sao như mưa. Sao có thể như vậy? Cái này cũng quá mạnh rồi. Rõ ràng mới vừa khai mở Văn Cung, sao có thể lợi hại như vậy? Chẳng lẽ là ta nhìn nhầm rồi? Tần Mục, không ngờ hắn lại là một thiên tài tuyệt thế. Thiếu gia mạnh quá. Chẳng lẽ bài từ Tần Mục vừa làm lúc nãy cũng là bát phẩm? Không chỉ vậy, chỉ một câu mở đầu đã có thể dẫn ra thiên địa dị tượng khủng bố như vậy. Nếu nói hết toàn bộ, e rằng chúng ta đều phải mất mạng ở đây. Tần Mục, ta thừa nhận ta đã xem thường ngươi, nhưng tiếp theo ta sẽ dùng toàn lực đối phó với ngươi. Trương Nhược Trần, cứ việc phóng ngựa tới đây. Truyền Quốc Ngọc tỷ, làm gì vậy? Ngẩng đầu nhìn mây nổi phía tây bắc, tựa trời vạn dặm cần trường kiếm. Thiếu gia ơi cẩn thận. Đàn Nhi, thiếu gia. Đàn Nhi, là ta có lỗi với muội. Ta đã nói sẽ bảo vệ muội mà. Đàn Nhi. Trương Nhược Trần, Liễu Ngọc San, đôi tiểu nhân hèn hạ các ngươi. Tần Mục, cuộc chiến sinh tử chưa đến cuối cùng, thắng bại khó lường. Ngươi đắc ý quên hình rồi. Trương Nhược Trần, ta thề sẽ lấy mạng ngươi. Truyền Quốc Ngọc tỷ này của ta, dù là đồ giả, nhưng trấn áp ngươi vẫn còn dư sức. Đao vừa rồi, thị nữ của ngươi đỡ thay ngươi. Đao này, ta xem ai có thể đỡ thay ngươi. Tất cả dừng tay. Tần Mục, ta bảo vệ hắn. Các hạ là ai? Dựa vào đâu bảo ta dừng tay? Ta là Thiên Kiêu Tác Hạ học cung. Tô Khinh Tuyết còn về dựa vào đâu? Thì dựa vào hắn, là vị hôn phu của ta. Một kẻ phế vật như vậy lại là vị hôn phu của Thiên Kiêu học cung. Hắn chỉ là một kẻ phế vật gia đạo sa sút. Các ngươi đang nghi ngờ ta sao? Không ngờ là cử nhân cảnh. Không dám. Đã như vậy, vậy trận tỉ thí hôm nay, khoan đã, ta không đồng ý. Hôm nay phải phân cao thấp, quyết sinh tử. Quân tử báo thù, 10 năm chưa muộn. Ngươi vì sao lại dũng khí nhất thời thế này? Hôm nay không lấy mạng hắn, báo thù cho Đàn Nhi. Ý niệm của ta không thông đạt. Nếu muốn giúp ta thì đừng nhúng tay vào. Nếu đã như vậy, ta tôn trọng lựa chọn của ngươi. Cứ để ta xem, ngươi vì sao có thể được trời cao định là ứng cử viên thánh nhân. Tần Mục, đường lên thiên đàng ngươi không đi, cửa địa ngục không có, ngươi tự đến. Ngươi tự mình không muốn sống, vậy thì không trách ta được. Tần Mục, hôm nay nhất định khiến ngươi bỏ mạng tại đây. Sinh đương vi nhân kiệt, tử diệt vi quỷ hung, ngũ ngôn tuyệt cú. Đây là tú tài cảnh giới, chí kim từ hạng vũ, bất khẳng quá giang đông.
Thái hư thánh chủ. Người đâu, thánh chủ? Người thấy khí tức của tiểu nữ. Con bé ở Đông Châu. Các người ai có thể thay bổn tôn đi một chuyến, đưa tiểu nữ về Thái hư thánh địa. Thuộc hạ nguyện đi. Hạo Nhi, Nguyên Hạo, trưởng lão, Cửu trưởng lão, hai người các ngươi nhất định phải đi một chuyến. Vâng, sư tôn. Ta không nghe nhầm đấy chứ? Hóa ra Tần Mục lại ngâm một bài ngũ ngôn tuyệt cú, hơn nữa phẩm cấp còn không thấp. Chẳng lẽ hắn đã vượt qua đồng sinh cảnh, thăng cấp lên tú tài cảnh rồi sao? Chưa từng thấy. Chưa đến tú tài đã có thể làm thơ. Thiên phú như vậy chỉ kém Trần Nhi. Chẳng lẽ là ta nhìn nhầm rồi? Thiên phú yêu nghiệt thật. Nhưng ngươi dùng ngũ phẩm tuyệt mạnh thi cưỡng ép nâng cao cảnh giới, Văn Cung đã bị tổn hại. Tiếp theo nên ứng phó thế nào đây? Trương Nhược Trần, Tần Mục, ngươi có biết tuyệt mạnh thi cưỡng ép nâng cao cảnh giới, Văn Cung tổn hại, con đường tu hành sau này sẽ khó khăn gấp trăm lần người thường không? Ngươi đã không còn sau này nữa rồi. Nhược Trần đại ca, tên phế vật này lúc này đã không còn khả năng phát huy sức mạnh, huynh mau lấy mạng hắn đi. Nói xong chưa? Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy bài ngũ ngôn tuyệt cú sát khí nhất hoa hạ, Thiên Sơn Điểu Phi Tuyệt. Vạn Kính Nhân Tông Diệt. Cô Chu Thoa Lạc Âm. Độc Điếu Hàn Giang Tuyết. Đây là trạng thái dòng chảy. Không ngờ ngươi lại còn có bản lĩnh như vậy. Tần Mục, ta đã xem thường ngươi rồi. Sao bọn họ lại đứng đó không động đậy vậy? Lợi hại thật. Chẳng lẽ đây chính là tâm cảnh của nho tu trong truyền thuyết, kết hợp với ý cảnh của thơ, tạo ra một trạng thái dòng chảy, kéo đối phương vào một nơi không gian độc lập. Thiên phú nho đạo của hắn sao lại mạnh đến mức này? Không đúng. Sư huynh có thể phá trừ dị tượng, liên tiếp làm ra 3 bài thất phẩm thiên phú lập ý từ. So với huynh ấy, Tần Mục vẫn còn kém xa. Ta phải có niềm tin vào sư huynh. Thắng bại đã phân. Trương Nhược Trần, người thua rồi. Sư huynh không sao chứ? Không thể nào, một tên phế vật gia đạo sa sút sao có thể lĩnh ngộ trạng thái dòng chảy? Dựa vào cái gì? Xuống dưới hỏi Diêm Vương thì sẽ biết thôi. Tần Mục, ngươi muốn làm gì? Đã nói rồi, phải phân cao thấp, quyết sinh tử. Đến lượt các ngươi thua rồi, nên hối hận sao? Tần Mục, chẳng lẽ ngươi muốn diệt đồng môn sao? Diệt đồng môn? Ngươi có từng nghe nói kẻ sát nhân ắt sẽ bị người khác lấy mạng lại chưa? Ngươi không lấy mạng ta được, ngươi chỉ xứng bị ta dẫm dưới chân thôi. Để xem thử, hôm nay còn ai có thể bảo vệ ngươi? Tần Mục, ngươi liên tục cưỡng ép nâng cảnh giới, Văn Cung bị tổn hại, tuyệt đối không được vọng động nữa. Ngươi đã lấy mạng Đàn Nhi, ngươi cứ xuống dưới xin lỗi muội ấy đi. Có ta ở đây, hôm nay ngươi không lấy mạng hắn được đâu. Cảnh giới này còn hơn cả Tô Thiên Kiêu của Tắc Hạ học cung, chẳng lẽ đã vượt qua cửa nhân cảnh của nho tu rồi sao? Hàn Phong, ngay cả hắn cũng đến rồi, xem ra Âm Dương học cung cũng muốn tranh thủ giành lấy. Thiên tài đã dẫn đến, văn khúc tinh thất động, liên tiếp làm ra 3 bài thơ từ thất phẩm. Ngươi là ai? Tại sao lại ngăn cản ta lấy mạng đôi nam nữ này? Bỉ nhân Hàn Phong chính là đệ tử thân truyền của cung chủ Âm Dương học cung. Còn về việc ngươi hỏi tại sao ta lại ngăn cản, bởi vì hắn đã được Âm Dương học cung ta nội định là thiên kiêu đệ tử, cho nên ngươi không thể lấy mạng hắn. Đây là cái lý do vô lý gì vậy? Không cho phép ta lấy mạng hắn. Ngươi thân là đệ tử thân truyền của học cung lại có thể không hiểu chuyện như vậy sao? Bởi vì Trương Nhược Trần thiên phú nho đạo tuyệt nhiên không phải loại người bình thường như ngươi có thể so sánh. Nếu ngươi có thiên phú như vậy, ta cũng có thể thiên vị ngươi. Tần Mục, ta đã nói rồi, ngươi không lấy mạng ta được. Ngươi 2 lần cưỡng ép nhưng con đường tu hành gần như đứt đoạn, còn tương lai của ta một đường bằng phẳng. Tần Mục, ngươi hãy chấp nhận số mệnh đi. Ngươi vĩnh viễn không thể nào so sánh với Nhược Trần đại ca được. Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy cái gì gọi là thiên phú. Dừng tay, nộ phát xung quan, bằng lan sứ, tiêu xả vũ huyết. Thính xuyên lâm đả diệp thanh, hạ phương ngâm khiếu thả tư hành, đại giang đông khứ, lãng đào tận, thiên cổ phong lưu nhân vật. Ba bài thơ lập ý thất phẩm này đều là do ta làm. Thiên phú như vậy đã đủ chưa? Không ngờ 3 bài thơ lập ý này lại là do hắn làm. Vậy chẳng phải nói rằng người đã dẫn động văn khúc tinh thất động đó thực ra là Tần Mục. Hóa ra tất cả mọi người đều nhìn nhầm rồi.
Ba bài thơ lập ý này đều là do hắn làm. Rốt cuộc là chuyện gì vậy, phụ thân? Con, cho dù ba bài thơ lập ý thất phẩm này là do ngươi làm thì sao chứ? Điều đó cũng chỉ nói lên rằng thiên phú nho đạo của ngươi tốt hơn người thường một chút mà thôi. Nhưng Nhược Trần đại ca lại là tuyệt thế thiên kiêu. Lúc khai mở văn cung chính là tư chất thánh nhân, căn bản không phải là thứ ngươi có thể so sánh. Tần Mục, ta thấy thiên phú của ngươi cũng tạm được, ta cũng khá tán thưởng. Nếu bây giờ ngươi quỳ xuống dập đầu xin lỗi hắn, ta hứa sẽ bảo toàn cho ngươi. Hôm nay ta nhất định phải lấy mạng hai người bọn họ. Ngươi nếu ngăn ta, ta sẽ lấy mạng cả ngươi. Nếu đã vậy thì ta sẽ không khách khí nữa. Tam giam kỳ khẩu. Hàn sư huynh của ta chính là nho tu của cảnh giới cử nhân. Kim khẩu ngọc ngôn, một câu nói liền có thể định đoạt sinh tử của người khác, còn dám động thủ với Hàn sư huynh, thật đúng là chán sống. Sư đệ, người này giao cho sư đệ xử lý. Mau lấy mạng hắn đi. Đa tạ Hàn sư huynh. Chịu thua đi. Tô Khinh Tuyết, thân là thiên kiêu của Tắc Hạ học cung, lại muốn bảo vệ một tên phế vật. Chẳng lẽ muốn đối đầu với Âm Dương học cung ta sao? Tần Mục là vị hôn phu của ta, ta bảo vệ hắn hợp tình hợp lý. Còn ngươi, thân là cử nhân cảnh, lại ra tay với đồng sinh cảnh, nhân nghĩa lễ trí tín. Xem ra ngươi chẳng để tâm chút nào. Tắc Hạ học cung các ngươi thật thích so đo nên mới bị Âm Dương học cung ta áp chế trăm năm. Ngoại nho nội pháp mới là chính đạo, kẻ mạnh làm vua. Vậy sao? Vậy theo như ngươi nói, nếu ta mạnh hơn ngươi, vua muốn ngươi mất mạng, thì ngươi không thể sống. Cái gì? Tiến sĩ cảnh? Ngươi đột phá từ khi nào? Ta có tư chất án thánh, đột phá cảnh giới đối với ta dễ như trở bàn tay. Tần Mục, người này hôm nay ta nhất định phải đưa đi. Ngươi còn ý kiến gì không? Không nói gì tức là không có ý kiến. Ngươi vẫn không muốn đi, phải hay không phải? Thật sao? Là thật. Sư huynh, sao huynh lại để bọn họ đi như vậy? Ta không phải đối thủ của Tô Khinh Tuyết. Trận chiến hôm nay, diệt cỏ không diệt tận gốc, sau này ắt để lại họa lớn. Sợ gì chứ? Đừng quên thiên phú của ngươi. Ngày văn cung khai mở, dị tượng kinh thiên, văn khúc tinh thất động, đây là tư chất nho thánh. Tương lai ngươi sẽ trở thành thánh nhân của nho đạo. Tần Mục này cho dù có chút thiên phú, so với ngươi cũng chỉ là đom đóm so với trăng rằm mà thôi. Ngươi còn sợ hắn sao? Sư huynh dạy phải, ta sẽ đưa ngươi đến Âm Dương học cung, bái cung chủ làm sư phụ, đợi ngươi trở thành đỉnh cao của nho đạo, siêu cấp cường giả, sợ gì không thể lấy mạng hắn. Đa tạ sư huynh. Ngươi nói Đàn Nhi còn cứu được sao? Không phải là lời nói tùy cơ ứng biến chứ? Một đồng sinh còn chưa đến mức khiến một tiến sĩ như ta nói lời ngông cuồng. Ta nói cứu được là cứu được. Đàn Nhi cùng ta hoạn nạn có nhau, bất kể phải trả giá như thế nào ta đều nguyện ý. Nam Nhi có khí phách, trừ trời đất cha mẹ ra không thể dễ dàng quỳ xuống. Ta đồng ý với ngươi là được. Ly nguyên thượng thảo, nhất tuế nhất khô vinh, dã hỏa thiêu bất tận, xuân phong suy hiệu sinh. Thiếu gia, Đàn Nhi. Tốt quá, ta vẫn còn sống. Đàn Nhi, tốt quá, mọi chuyện đã kết thúc rồi. Đàn Nhi này, Tần Mục ta xin thề, suốt quãng đời còn lại ta nhất định sẽ dốc hết sức bảo vệ muội thật tốt. Được. Thánh nữ, cuối cùng cũng tìm thấy người rồi. Thánh nữ, các người đang gọi ta sao? Hồi bẩm thánh nữ, người là đích nữ duy nhất bị thất lạc nhiều năm của chủ nhân Thái Hư Thánh Địa. Bọn ta phụng mệnh thánh chủ đến đón người về nhà. Thái Hư Thánh Địa là một trong những thế lực nho đạo siêu cấp ở Trung Châu. Thái Hư Thánh Địa, không ngờ ở nơi hẻo lánh này lại còn có người biết người của Thái Hư Thánh Địa ta. Sư muội, hãy về Trung Châu với ta đi. Nơi khỉ ho có gái thế này không phải nơi muội nên ở. Ta sẽ không đi cùng các người, ta sống ở đây rất tốt. Sư muội, muội không về Trung Châu với ta, có phải là vì tên đồ tử mới nhập môn này không? Không cho phép ngươi nói thiếu gia nhà chúng ta như vậy. Từ nhỏ đến lớn, lúc ta bị bắt nạt, người bảo vệ ta đều là thiếu gia. Xin hỏi lúc đó các người đang ở đâu? Tiểu thư, xin đừng làm khó bọn ta. Thiếu gia. Đàn Nhi, đừng sợ, có ta ở đây, không ai mang muội đi được. Ăn nói ngông cuồng. Xem ra ngươi còn chưa biết sự nguy hiểm của giới tu hành. Để ta dạy cho ngươi một bài học. Hương nguyện, đức trì tạc dã. Thiếu gia, ngài không sao chứ thiếu gia? Ta không cảm nhận được văn cung của ta. Các hạ có ý gì?
chỉ là một tiến sĩ cảnh quen. Người không xứng nói chuyện với ta. Các hạ thân là đệ tử Thái Hư Thánh Địa. Mọi hành động đều là thể diện của Thánh Địa. Chỉ một lời không hợp liền dùng luận ngữ, phong bế văn cung của người khác. Lấy lớn hiếp nhỏ, cậy mạnh hiếp yếu. Đây chính là phong cách của Thái Hư Thánh Địa sao? Lôi đình vũ lộ, giai vi quân ân, thể diện của Thái Hư Thánh Địa ta từ khi nào lại được những kẻ hạ cấp ban phát cho? Nếu hắn không phục, bất cứ lúc nào cũng có thể tìm ta báo thù, đều là nho tu, cần gì phải căng thẳng như vậy? Thánh nữ, đắc tội rồi. Về Thái Hư Thánh Địa. Đàn nhi, buông ra, ta sẽ không đi cùng các người đâu. Ta muốn ở cùng thiếu gia. Thánh nữ, ta khuyên người, hãy quên hắn đi. Hai người vĩnh viễn không thể ở bên nhau. Người và hắn là người của hai thế giới. Hắn chẳng qua chỉ là một kẻ vô dụng, vĩnh viễn chỉ có thể bị giam cầm ở mảnh đất Trung Châu này. Cả đời hắn cũng không thể thấy được thế giới rộng lớn bên ngoài. Còn về phần người, sau khi quay về Thánh Địa Thái Hư, sẽ được tái sinh từ đống tro tàn, tung bay trên 9 tầng trời. Đàn nhi, muội hãy đi theo họ đi. Thiếu gia, ngài đang đuổi ta đi sao? Họ nói đúng, đi theo ta. Cả đời này cũng chỉ là một thị nữ. Nếu muội muốn giúp ta, hãy theo họ về mà chăm chỉ tu luyện. Yên tâm đi, ta nhất định sẽ đến đón muội trở về. Cũng có chút bản lĩnh. Bản lĩnh gì chứ? Chẳng qua chỉ là lời ngông cuồng khi một con kiến muốn rung cây mà thôi. Ve mùa hạ, sao hiểu được cái lạnh của băng tuyết? Ve ngắn ngày đâu hay biết xuân thu. Ngươi tên là gì? Ta khuyên ngươi vẫn nên sống thực tế một chút. Tuyệt đối đừng lấy ta làm mục tiêu. Ta sợ nửa đời sau của ngươi sẽ chìm trong mặc cảm tự ti. Chỉ cần 1 năm thôi, ta sẽ đến Thánh Địa Thái Hư ngươi nói, để đón đàn nhi về. Nếu muội ấy bị tổn hại, dù chỉ một sợi tóc, ngươi phải chịu trách nhiệm. Câu nói đủ cũng không tệ. Ta sẽ không truy cứu tội bất kính của ngươi nữa. Nếu ngươi chịu nhận sai, có khi ta sẽ chữa trị cho ngươi. Vì muốn ép tu vi mà văn cung đang lung lay sắp đổ. Không được. Biến. Rồng vàng sao có thể mãi là vật trong ao? Một khi gặp gió liền hóa rồng. Tiểu tử ngươi không nói đến chuyện khác. Thiên phú quả thật đáng chú ý. Thế thì đã sao? Thánh ngôn chỉ có thể tạm thời duy trì tình trạng của văn cung. Phong ấn ngày nào chưa được giải, thì ngày đó hắn vẫn sẽ là phế vật. Ta là thánh tử của Thánh Địa Thái Hư. Ta cho ngươi 1 năm. Nhớ lấy, ta tên là Tần Mục. Thiếu gia, ta sẽ chờ ngài ở Thánh Địa Thái Hư. Ta xưa nay không nhớ tên côn trùng. Cửu trưởng lão, chúng ta đi thôi. Đừng nhìn nữa, về Tắc Hạ học cung với ta. Ta sẽ mời Sơn trưởng ra tay giải phong ấn văn cung cho ngươi. Nếu ngươi chịu nỗ lực, sẽ có một ngày vượt qua được hắn. Chờ đấy, 1 năm sau, ta nhất định sẽ đích thân đến đón đàn nhi trở về. Đi thôi. Đợi đã. Trước đó, ngươi nói ta là vị hôn phu của ngươi, ý đó là sao? Sư tôn từng bói toán cho ta, bảo rằng ta số mệnh đã định sẽ nên duyên vợ chồng với một người, phá vỡ giáo lý nho đạo, mà người đó chắc là ngươi. Tại sao lại thở dài? Ta xấu lắm sao? Không phải, chỉ là đột nhiên cảm thấy có thêm một vị hôn thê hơi khó tin. Muốn trở thành nam nhân của Tô Khinh Tuyết ta, một đồng sinh thì còn lâu mới đủ. Ngươi phải cố gắng nhiều đấy. Quả không hổ danh là một trong 2 thánh địa nho đạo lớn nhất Đông Châu. Tắc Hạ học cung thật khí phái, so với Sơn Hải Thành tốt hơn không biết bao nhiêu lần. Tô sư tỷ, bọn họ đang làm gì vậy? Đây là Tắc Hạ học cung. Đệ tử mới nhập môn đều phải trải qua một bài khảo nghiệm. Nếu thông qua thì có thể trở thành đệ tử học cung. Nếu không thông qua thì chỉ có thể quay về nhà. Chỉ cần qua được cửa ải cuối cùng này là ta có thể trở thành đệ tử của Tắc Hạ học cung rồi. Lần này ta nhất định có thể. Ngươi đã thất bại hơn 60 lần rồi. Mau về nhà tắm rửa ngủ nghỉ đi thôi. Kẻ tiểu nhân không đáng để bàn mưu. Ngươi xem, vị kia 10 tuổi đã đến học cung thi cử, bây giờ đã 70 tuổi rồi, thế mà vẫn kẹt ở cửa ải cuối cùng này. Nghiêm khắc vậy sao? Sao vậy? Sợ rồi hả? Khinh thường ai đấy? Sợ sao? Ta không sợ một chút nào. Chư vị nho tu, ta chính là tư chủ trưởng lão, chuyên môn phụ trách trận khảo hạch cuối cùng của Tắc Hạ học cung. 2 kiện bảo vật này chính là thánh bi và thánh bút của nho gia ta. Chư vị nho tu cần thao túng văn khí, dùng thánh bút trên thánh bi này làm từ làm thơ,
Nếu như ai có thể cùng thánh bi này sản sinh cộng hưởng, thì hắn chính là đệ tử của Tắc Hạ học cung ta. Tiếp theo, ta tuyên bố khảo hạch bây giờ bắt đầu. Ai đến trước đây? Ta đến trước. Tâm như lão mã thức chi lộ, thân tự danh oa bất thuộc quan. Thánh bi cộng hưởng một tiếng vang, miễn cưỡng thông qua. Ngươi được nhập học rồi. Ta đậu rồi. Là thật, ta đậu rồi. Đã cả buổi sáng rồi, thế mà lại chỉ có một lão già tuổi bát tuần có thể dẫn động thánh bi cộng hưởng. Thật là khóa sau không bằng khóa trước. Chuyện này cũng không có cách nào khác. Muôn học sinh tốt không phải đều bị Âm Dương học cung kia cướp đi hết rồi sao? Năm nay đại tuyển 2 cung, e rằng lành ít dữ nhiều rồi. 2 vị trưởng lão, ta đến thử xem. Nếu đã là người Khinh Tuyết dẫn đến, tất nhiên không tầm thường. Tư chủ trưởng lão nhìn là biết ngay. The film was translated and narrated by Media. Ngươi làm như vậy là muốn đùa cợt chúng ta sao? Khinh Tuyết, sao dám đùa cợt các trưởng lão chứ? Vừa rồi, ta đã mở thiên nhãn xem qua rồi. Ta thấy người này từ đầu đến chân không có chút văn khí nào. Ngay cả dấu vết khai mở văn cung cũng không hề có. Sao vậy Khinh Tuyết? Lẽ nào ngươi đã quên vượt qua được cửa ải cuối cùng là có thể, nhưng phải đáp ứng điều kiện mới được. Ít nhất cũng phải là một đồng sinh chứ. Khinh Tuyết, tuy nói học cung chúng ta bây giờ có suy tàn một chút, nhưng cũng không phải là nơi kẻ vô dụng nào cũng có thể tùy tiện vào đâu. Ngươi là đệ tử thân truyền của Sơn trưởng, nên biết lộng quyền là điều cấm kỵ lớn của học cung. Ngươi đừng có thăm dò ở ranh giới phạm sai lầm. Tắc Hạ học cung các người tuyển chọn đệ tử lại tùy tiện như vậy sao? Ngay cả thánh bi cũng không dám cho ta thử một lần. Chàng trai trẻ không có văn khí thì không thể đề tự trên thánh bi được. Đừng tự rước lấy nhục. Như Tuyết tiền bối, các đệ tử đều còn đang quan sát. Nếu hắn đã dám đứng ra thì đương nhiên sẽ có lý của hắn. Chỉ bằng cứ để hắn thử một lần, cứ xem như ném viên gạch để lấy ngọc. Vậy thì hắn ít nhất cũng phải là một viên gạch chứ. Theo lão phu thấy, hắn căn bản là một khúc gỗ mục. Thôi bỏ đi, bỏ đi. Ta nể mặt ngươi 3 phần. Cho hắn một cơ hội. Lời khó nghe phải nói trước. Nếu người này thật sự không có chút thành tựu nào, ngươi phải tự mình đến trường giới đường nhận phạt đấy. Nhất ngôn vi định. Được. Bút đây. Toang rồi. Văn cung này không ngờ lại phong ấn chắc chắn như vậy. Tần Mục, đây cũng coi như một chút khảo nghiệm ta dành cho ngươi. Nếu ngươi có thể tự mình khai mở phong cấm của văn cung, thì cửa ải này coi như ngươi đã qua. Gỗ mục cũng chỉ là gỗ mục. Một con gà rừng còn muốn nhảy lên cành cây hóa phượng hoàng sao? Ta khuyên ngươi vẫn nên nhanh chóng rời đi thôi. Đừng ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Ta biết ngay mà, một tên phế vật ngay cả văn cung còn chưa khai mở, còn vọng tưởng đột phá thiết luật tu hành. Nói chuyện hoang đường. Xin hãy cho ta thêm một cơ hội cuối cùng. Minh Nguyệt xuất Thiên Sơn, Thương Mang Vân Hải Gian, Trường Phong Kỷ Vạn Lý, Suy Độ Ngọc Môn Quan. Mở ra cho ta. Cứ để đám lão già cổ hủ các ngươi được chứng kiến sự thâm hậu của văn mạch 5.000 năm. Thật sự có văn khí kìa. Lão phu vừa rồi nhìn nhầm rồi sao? Văn khí thật hùng hồn. So với lúc ta ở đồng sinh cảnh, không biết mạnh hơn bao nhiêu lần. Chỉ dựa vào thiên phú như vậy, hắn đủ tư cách làm đệ tử của Tắc Hạ học cung ta rồi. Bút, đến đây. Đại nghĩa của ta nên là lập tâm cho trời đất, lập mạnh cho bách tính. Vẻn vẹn vài câu lại khiến thánh bi vang lên 4 tiếng. Người có tài lớn như Tuyết tiền bối, lời này giải thích thế nào? Trời đất vô tình, vô tình cũng vô tâm. Hắn lại lập tâm cho trời đất,
Lập tâm gì? Là nhân tâm, cũng là lòng nhân ái. Mạnh do ta tạo, không do trời định. Vận mạnh của hắn là vận mạnh của con người, cũng là sứ mệnh của nho gia chúng ta. Lập mạnh cho bách tính, nối chí thánh xưa, khôi phục đạo học. Nghe xem, vang lên 8 tiếng rồi. Nhớ lần cuối Thánh Bi vang lên 8 tiếng cũng là được dẫn động lúc Sơn Trưởng nhập môn. Chẳng lẽ 2000 năm qua đi, chỗ chúng ta thật sự sắp nghênh đón thiên tài hiếm có thể sánh ngang với Sơn Trưởng sao? Tần Mục, người quả nhiên không làm ta thất vọng. Thiên phú và đại nghĩa đều là yêu nghiệt hạng nhất. Không đúng, ánh sáng của Thánh Bi không thấy suy yếu, ngược lại càng mạnh hơn. Chẳng lẽ còn có thể gây ra Thánh Bi cửu hưởng? Thánh Bi cửu hưởng? Không thể nào. Thánh Bi cửu hưởng là đại nghĩa của thánh nhân, phải ở đẳng cấp nào mới có thể dẫn động chứ? Nhìn khắp toàn bộ Trung Châu cũng chưa từng thấy qua nhân tài như vậy. Chỉ dựa vào thằng nhóc này tuyệt đối không thể nào. Trưởng lão, mọi chuyện đều có thể xảy ra. Mở ra thái bình cho muôn đời sau. Mở ra cho ta. Thánh Bi cửu hưởng, ta đời này chưa từng nghe thấy, chưa từng thấy qua. Ý nghĩa tiềm ẩn chính là Tần Mục chính là thánh nhân tiếp theo. Những luồng văn khí này đang sửa chữa văn cung của ta. Không ngờ kỳ thi nhập học lại còn có thu hoạch như vậy. Chư vị trưởng lão, không biết tại hạ có thông qua bài khảo hạch cuối cùng chưa? Tại hạ có đủ tư cách trở thành đệ tử của Tác Hạ học cung chưa? Ngươi đương nhiên có tư cách. Ngươi đã thành công khiến Thánh Bi khuất phục. Chàng trai trẻ, ngươi tên là gì? Tại hạ Tần Mục, người Sơn Hải Thành. Tốt, Tác Hạ sắp hưng thịnh rồi, ta đi bẩm báo Sơn Trưởng ngay đây. Không cần đâu, Như Tuyết tiền bối, đây là chức trách của ta. Tần Mục, đi theo ta. Vâng, sư tỷ. Khoan đã. Tần Mục muốn nhập học, bổn tọa không đồng ý. Các ngươi cũng không nghĩ xem, thằng nhóc này chẳng qua chỉ là cảnh giới tu vi đồng sinh, làm sao có thể khiến Thánh Bi cửu hưởng được? Rõ ràng là đã sử dụng thủ đoạn gian lận. Nói như vậy thì quả thực kỳ lạ. Tôi đã ẩn mình suốt trăm năm, không biết đã đẩy bao nhiêu kỳ tài đến Âm Dương học cung. Nếu như đã không thể ngăn cản, vậy thì dứt khoát hủy diệt hắn. Hơn nữa, Tác Hạ học cung của ta từ trước đến nay luôn xem trọng đức hạnh trước, rồi mới xem tài học. Nếu để loại người này lẫn lộn qua cửa, kẻ tiểu nhân hèn hạ lẫn vào học cung, thậm chí trở thành đệ tử dưới trướng Sơn Trưởng, há chẳng phải khiến danh tiếng ngàn năm của ta hủy hoại trong chốc lát sao? Chủ sự trưởng lão, ngươi nói Tần Mục gian lận, có bằng chứng không? Ta là chủ khảo, hắn chính là làm giả. Cần gì bằng chứng? Các đệ tử nghe lệnh, mau chóng đuổi người này ra khỏi sơn môn. Từ nay không được thu nhận. Còn nữa, bất kỳ văn viện thư viện nào cũng không được thu nhận người này. Như vậy không công bằng, ta không đồng ý. Tô Khinh Tuyết, đừng tưởng rằng ngươi là truyền nhân của Sơn Trưởng là có thể làm càn. Ở đây không có phần cho ngươi nói. Khoan đã, ta nhớ Tác Hạ học cung có một quy định, phàm là người đã khai mở văn cung đều có thể làm một việc. Hắn chẳng lẽ muốn Tần Mục đừng làm chuyện ngu ngốc, hỗn xược? Tần Mục ở Sơn Hải Thành xin thánh tuyển. Tần Mục, ngươi phải cân nhắc kỹ nặng nhẹ trong đó. Đã 500 năm rồi, không có ai dám xin thánh tuyển nữa. Điều này có nghĩa là gì? Ngươi hẳn hiểu rõ. Bây giờ, nếu ngươi muốn từ bỏ, ta có thể cho ngươi cơ hội, không truy cứu trách nhiệm của ngươi. Đa tạ chư vị quan tâm, nhưng tâm ý ta đã quyết. Được, bổn tọa vốn dĩ muốn tha cho ngươi một con đường sống, ngươi lại không muốn sống. Là sống hay mất mạng, thử rồi mới biết. Bất kể là vì báo thù hay là vì đàn nhi, ta nhất định phải vào Tác Hạ học cung. Đệ tử Tần Mục xin thánh tuyển. Ai đang làm ồn ở đây? Kính chào bán thánh. Có người nào xin thánh tuyển không? Đồng sinh Tần Mục ở Sơn Hải Thành tố cáo chủ sự học cung bất công,
đặc biệt xin thánh tuyển để minh oan cho ta. Ngươi to gan, đối diện với bán thánh đại nhân lại dám nói năng lung tung. Tần Mục, ngươi có biết thánh tuyển thất bại sẽ phải đối mặt với điều gì không? Đệ tử biết rõ. Nếu đã như vậy, ta muốn khảo hạch ngươi. Ngươi chỉ mới là đồng sinh, khảo hạch về thơ từ và văn chương vẫn là gây khó dễ cho ngươi. Như thế này, ta khảo ngươi một câu đối trong vòng 100 tức mà không đối được thì coi như ngươi thất bại. Thế nào? Cái gì? Vế trên lại là cái này. Đề này nhìn thì đơn giản, nếu với học thức của thánh nhân. Nếu vế trên là loại song quan, tách chữ, hồi văn, kiểu khảm chữ hay gì đó, e rằng Tần Mục hung lành ít dữ nhiều rồi. Ngay cả bán thánh cũng giúp ta như vậy, chuyện ngăn cản Tần Mục nhập học coi như ổn thỏa rồi. Vế trên này là do ta lúc nhỏ thu được từ một mật cảnh thượng cổ, cả đời cũng không thể đối ra. Vế dưới được trời đất công nhận, có thể đối ra hay không phải xem bản lĩnh của ngươi rồi. Cho dù là vì đàn nhi, ta cũng nhất định phải đối ra. Huống chi ta mang trong mình nền tảng của một thế giới, không tin không đối ra được một câu đối. Tần Mục, e rằng lần này ngươi thật sự lành ít dữ nhiều rồi. Ngươi hãy nghe kỹ đây. Du Tây Hồ, để tích hồ, tích hồ điệu Tây Hồ, tích hồ tích hồ. Sao đề đầu tiên đã ra độ khó thế này? Đây là khảo đồng sinh hay là khảo đại nho vậy? Tô Khinh Tuyết, lời này của ngươi có ý gì? Chẳng lẽ là đang nghi ngờ bán thánh sao? Hèn chi thánh nhân cả đời đều chưa từng đối ra vế dưới. Vế trên này đồng âm khác nghĩa, đồng thời cảm xúc thay đổi liên tục, âm điệu xoay vần, ý nghĩa liền mạch, thật là tuyệt đối ngàn năm. Vế dưới không những phải đối trượng chỉnh tề với vế trên, còn phải bình chắc tương xứng, đã khó càng thêm khó. Nếu là vế trên khác, có lẽ còn có thể suy nghĩ một chút, nhưng vế trên này cả ngàn năm nay đã có vô số người đối qua. Thánh tuyển này mình nắm chắc rồi. Sao thế? Tần Mục, có phải là không đối được nữa rồi không? Không sao. Vậy thì cứ nhận thua đi. Cứ chờ văn cung của ngươi bị hủy và văn đảm của ngươi bị diệt đi. Tần Mục, nếu không đối ra được thì đừng đối nữa. Ta biết văn cung của ngươi đã bị hủy, nhưng ta sẽ xin Sơn trưởng ra tay hồi phục văn cung cho ngươi, giúp ngươi lại bước chân vào nho đạo. Hồi phục văn cung nói thì dễ dàng lắm, trừ phi hắn liên tiếp làm ra 2 bài thơ trấn quốc, dẫn động văn khí để tái tạo thân thể cho hắn. Sau đó còn phải do bán thánh đích thân ra tay, sử dụng bổn nguyên để ôn dưỡng cho hắn. Chỉ dựa vào ngươi xứng sao? Tần Mục, 100 tức đã qua hơn nửa, ngươi đã đối ra vế dưới chưa? Vị chủ khảo này 3 lần 7 lượt nhắm vào ta, trong đó chắc chắn có điều mờ ám. Cứ thử hắn một lần xem sao. Đệ tử đã có vế dưới, vậy thì mau đối đi. Thính vật lý như vụ lý, vụ lý khán vật lý, vật lý vật lý. Đối quả thật chỉnh tề, nhưng vật lý này là, đây chính là đạo lý về việc nghiên cứu sự vật để đạt được tri thức. Trò cười, đâu ra cái môn học lý này vậy? Chẳng lẽ ngươi cố tình vì đối câu đối mà bịa ra sao? Ngươi có cỗ máy vận hành tốc độ cao như vậy để vào Trung Quốc. Nhớ kỹ nguyên lý ta đã đưa lúc còn nhỏ, chính là người nghiên cứu phát triển nguyên lý này. Người nghiên cứu phát triển là chính quyền quản lý âm gian. Hắn đang nói cái gì vậy? Chẳng lẽ là vì áp lực quá lớn nên điên rồi sao? Phái âm dương học công đều mang theo Bluetooth. Bluetooth đó là cái gì? Răng của ai? Ra là vậy. Xem ra ở đây quan hệ giữa các trường đại học cũng rất căng thẳng. Chư vị, xin lỗi, vừa rồi thấy không khí căng thẳng nên đùa một chút thôi. Nếu như câu đối này mọi người cảm thấy không hay, vậy ta đây còn một câu nữa. Phùng Giáp Tý, Thiêm Gia Tử Ngộ Giáp Tý, Giai Tư Gia Tử. Không tệ, đối trượng chỉnh tề, bình chắc tương hợp. Hơn nữa trong vòng 100 tức đã đối ra 2 câu, vế dưới tuyệt vời. Thật sự là tài hoa hơn người. Ngay cả bán thánh cũng khen ngợi. Tần Mục dù không đột phá được văn học, vậy bán thánh chắc cũng sẽ thủ hạ lưu tình. Cho dù người may mắn đối ra thì đã sao, không được trời đất công nhận. Cho dù đối ra vế dưới tinh diệu đến đâu thì đó cũng đều là rác rưởi, không thông qua thánh tuyển. Ngươi đời này kiếp này cũng đừng hòng bước chân vào Tạc Hạ học cung nửa bước. Vậy sao? Phùng Giáp Tý, Thiêm Gia Tử Ngộ Giáp Tý, Giai Tư Gia Tử. Là thánh âm sấm vang. Xem ra vế dưới của Tần Mục đã được trời đất công nhận rồi. Đại thiện, sao có thể chứ? Một thằng nhóc từ dưới quê lên, sao có thể đối ra vế dưới mà ngay cả bán thánh cũng không đối được chứ? Bán thánh đại nhân, thằng nhóc này tuy có chút tài vặt, nhưng dù sao đức hạnh có thiếu sót. Bài tiếp theo, bán thánh đại nhân nên khảo hạch nghiêm khắc người này, khảo hắn thơ từ ca phú, khảo hắn lý niệm nho học. Xin bán thánh đại nhân minh xét. Chủ sự trưởng lão, Tần Mục rốt cuộc có thủ oán gì với ngươi
mà nhất định phải dồn hắn vào đường cùng vậy? Ngươi đang dạy ta làm việc đấy sao? Không dám. Thuộc hạ chỉ là làm theo chức trách mà thôi. Hay cho cái gọi là chức trách. Ngươi nhắm vào một đồng sinh chưa nhập môn, rốt cuộc là chấp pháp công bằng hay là có ý đồ khác? Đợi sau khi kỳ thi kết thúc, tự mình đi giải thích với Sơn trưởng đi. Câu đối của ngươi rất tốt, ta rất hài lòng. Trong lòng ta, kỳ thánh tuyển lần này ngươi đã thông qua. Đa tạ bán thánh, đừng cảm ơn sớm thế. Ta còn một câu nữa, nếu như ngươi có thể trả lời được, sẽ phá cách đưa ngươi vào Văn Bảo Các, chọn một kiện văn bảo. Nếu không trả lời được, hình phạt vẫn như cũ. Ngươi có thể tiếp tục không? Văn Bảo Các đó là nơi mà học cung mở cửa cho các học tử từ cử nhân cảnh trở lên. Nếu như có thể có được một văn bảo cấp 5, không chỉ có thể tăng tốc độ tu luyện, mà còn có thể tăng mạnh chiến lực. Đạo chi sở tại, tuy thiên vạn nhân Ngô Vãng Hĩ. Xin bán thánh ra đề. Người hãy nghe kỹ đây. Thánh nhân từng nói, chi hành hợp nhất. Chi quan trọng hay hành quan trọng hơn? Chi hành làm sao hợp nhất? Cái gì? Chẳng lẽ là tâm học của Nho Thánh Vương Dương Minh? Nhìn khắp toàn bộ Tác Hạ học cung, e rằng cũng chỉ có vị trước mắt này là tu luyện đạo này. Vấn đề này đã làm khó rất nhiều bán thánh. Án thánh, Tần Mục chẳng qua chỉ là một đồng sinh, làm sao có thể trả lời được? Xem ra kỳ vọng của thánh nhân đối với Tần Mục rất cao. Tần Mục, ngươi có thể trả lời câu hỏi tâm học này không? Không vấn đề. Thánh nhân minh giám. Chi thị hành chi thủy, hành thị chi chi thành. Đã hiểu rõ việc mình cần làm thì phải nỗ lực đi thực hành. Tốt. Vậy làm sao có thể xác định việc mình làm là đúng? Lương chi chi tâm, tâm trung quán thông, nhân tâm trí linh. Vạn vật giai bị ngô tâm. Ngô tâm tức thị lý, trí lương chi, chi hành hợp nhất. Ta hiểu rồi. Ta hiểu rồi. Ta hiểu rồi. Ngô tính tự túc, bất giảng ngoại cầu, thử tâm quang minh, diệt phục hà ngôn. Án thánh, vị này vậy mà đột phá đến án thánh cảnh rồi. Chỉ vài lời ít ỏi đã phá bán thánh cảnh. Tài tình của Tần Mục này thật sự quá lợi hại, khiến bán thánh phá cảnh. Tần Mục này rốt cuộc là thần thánh phương nào? Tần Mục, người quả nhiên là người thiên mạnh, đã dẫn động hiện tượng văn khúc tinh thất động. Thật không ngờ cảnh giới ta đã dừng lại mấy nghìn năm, lại vì một đồng sinh chưa nhập môn mà đột phá. Tần Mục, ngươi có nguyện bái bổn tọa làm sư phụ không? Bổn tọa đích thân chỉ dạy ngươi tu hành. Ta nói này Lý sư đệ, nó là đồ đệ ta đã định trước rồi. Đệ đừng tưởng đột phá án thánh rồi là có thể đè đầu ta được nhé. Đệ tử bái kiến Sơn trưởng. Bái kiến Sơn trưởng. Sư huynh, Tần Mục là đồ nhi huynh đã định trước sao? Thảo nào thiên phú cao như vậy. Chúc mừng sư huynh. Tác Hạ học cung của ta có hy vọng rồi. Này thằng nhóc thối, con còn đứng đó làm gì? Đệ tử Tần Mục bái kiến sư tôn. Chuyện của con ta đã nghe nói rồi. Chẳng phải chỉ là một Thái Hư Thánh Địa bé nhỏ sao? Lần này ta sẽ cho bọn họ xem thiên tài của Đông Châu chúng ta. Từ nay về sau, con cứ theo vi sư giải ngộ luận ngữ. Khoan đã sư huynh, từ khi luận ngữ ra đời mấy nghìn năm, chỉ có số ít người giải thích được vài lời. Đa số đạo nho gia đều vì thế mà tẩu hỏa nhập ma. Để Tần Mục tham gia vào đó quá mạo hiểm rồi. Đúng vậy, Sơn trưởng, sách luận ngữ uy nghiêm đại nghĩa quá sâu sắc. Khi giải nghĩa còn phải học thêm những văn tự chưa từng xuất hiện. Ngay cả nho tu thượng tam cảnh cũng không thể lĩnh hội hoàn toàn, huống chi là đồng sinh cảnh như Tần Mục chứ. Kính xin Sơn trưởng suy nghĩ lại. Theo đệ thấy thì cứ để nó theo để học. Đệ đừng nói nữa, cái này ta cũng vậy thôi. Lĩnh ngộ được một câu, tinh thần thiên vạn nhân Ngô Vãng Hĩ. Đường tắt ắt hiểm nguy. Với tư chất hiện tại của hắn, muốn tham gia đại chiến hai cung sắp khai mạc thì phải đi đường tắt. Nếu cuốn sách này thật sự là do người trong ký ức của ta viết ra, vậy con đường hiểm nguy này đối với ta mà nói chẳng phải là con đường bằng phẳng sao? Sư tôn, đệ tử có một thỉnh cầu không phải phép. Nói đi, xin sư tôn truyền thụ luận ngữ cho con xem ngay tại đây. Không được. Tần Mục, ta biết đệ đang nghĩ gì. Hôm đó Nguyên Hạo dùng luận ngữ chân ngôn để phong ấn văn cung của đệ, nhưng tu vi của hắn đã gần nghìn năm rồi, đệ không cần phải so đo với hắn.
đệ tử có chừng mực. Sơn trưởng, người quá vội vàng rồi, ngộ nhỡ Tần Mục trong lúc lĩnh ngộ xảy ra sai sót. Trận đấu hai cung 1 tháng sau, phải làm sao đây? Tần Mục, vi sư đã đem luận ngữ truyền vào học thức của con nhất định phải cẩn thận. Quả nhiên như ta đã liệu, cái gọi là văn tự chưa từng xuất hiện chính là Hán tự. Tốt quá rồi, đúng là trời không sinh Khổng Tử, vạn cổ như đêm dài. Hắn vậy mà thật sự đã làm được, đây chính là dị tượng khi lĩnh ngộ luận ngữ. Sư đệ, chẳng lẽ đệ chưa từng nghĩ đến muốn giải đọc luận ngữ sao? Đệ biết thực lực của bản thân mình so với những thiên tài như các huynh, đệ vẫn lên chân đạp thực địa thì hơn. Ta biết giải đọc luận ngữ có thể nâng cao cảnh giới, nhưng không ngờ lại nhanh như vậy. Đây chính là khoảng cách giữa phàm nhân và thiên tài sao? Đây chính là tú tài cảnh. Vết thương do cưỡng ép nâng cảnh giới trước đó đã hoàn toàn phục hồi. Cảnh giới của hắn vẫn đang tăng lên, đệ ấy đây là muốn xung kích cử nhân cảnh sao? Không hổ là thiên kiêu của Tắc Hạ học cung ta, ngay cả luận ngữ cũng không làm khó được nó. Tú tài cảnh phá rồi. Tần Mục vậy mà thật sự liên tiếp phá 2 cảnh giới, trở thành cử nhân. Đúng là quái vật mà. Sư tôn, may mắn không làm nhục Mạnh. Bức họa này là bức họa của tổ sư khai phái của ta. Con hành lễ xong rồi thì chính là đệ tử nhập thất của Từ Trường Sinh ta, đệ tử Tần Mục, bái kiến tổ sư. Giỏi lắm. Vâng. Đồ Nhi, con liên tiếp phá 2 cảnh giới, chính là lúc con đang hùng dũng nhất, danh dương thiên hạ. Vi sư đưa con trở về đây, con biết vì sao không? Chẳng lẽ là liên quan đến trận đấu 2 cung mà các trưởng lão nói? Đồ Nhi quả nhiên thông minh như băng tuyết. Ở Đông Châu chúng ta có 2 thánh địa đại nho tu, ngoài Tắc Hạ học cung chúng ta ra, còn có Âm Dương học cung. Chắc hẳn Âm Dương học cung cũng có người của chúng ta đúng không? Đó cũng là bất đắc dĩ mà thôi. 2 cung đã đưa ra trận đấu 2 cung, dùng để quyết định ai mới là thánh địa nho tu mạnh nhất Đông Châu. Trận đấu 2 cung, 100 năm một lần. 2 cung sẽ cử ra mỗi bên 2 thiên kiêu giao đấu với nhau. Bên thua phải phục tùng đối phương trong vòng 100 năm và chấp nhận sự áp chế nho đạo của họ. Dưới sự áp chế này, đệ tử học cung tiến bộ chậm, khó đột phá, mà Tắc Hạ học cung chúng ta đã liên tục thua 5 lần. Hèn chi thiên tài đến tham gia Tắc Hạ học cung là ít như vậy. Nếu lần này trận đấu 2 cung Tắc Hạ học cung ta lại thất bại, toàn bộ Đông Châu chỉ có Âm Dương học cung độc bá. Sư đệ, lần này không cần quá bi quan. Tắc Hạ học cung chúng ta một lúc đã có 2 vị thiên kiêu, trong lần đấu này nhất định sẽ giành chiến thắng. Tần Mục khoảng thời gian này, con mau chóng củng cố cảnh giới. Tô Khinh Tuyết, con cũng vậy nhé. Đệ tử hiểu rồi. Đệ tử nhất định sẽ dốc hết sức, không phụ sự kỳ vọng của sư tôn. Sư đệ, đệ cười gì vậy? Vừa nãy ở trước sơn môn, đệ đã dùng tâm học khảo hạch Tần Mục và hứa rằng đặt cách cho nó vào Văn Bảo Các. Không ngờ nó lại đạt đến ngưỡng vào các nhanh như vậy. Nói như vậy, hình như là ta đã được lợi. Sư thúc ngàn vạn lần đừng nói như vậy, cứ coi như là sư điệt tặng người lễ gặp mặt. Sư đệ, đệ chẳng phải đã nhặt được một món hời lớn sao? Đệ vừa đột phá cảnh giới, bế quan củng cố là việc cấp bách của đệ lúc này. Đệ hãy giao chuyện Văn Bảo Các đó cho Tiểu Khinh Tuyết. Vậy thì làm phiền Khinh Tuyết rồi. Không dám. Vậy sư đệ, mau đi thôi. Vâng. Sư đệ, thánh địa của Tắc Hạ học cung ta vốn là một nơi hội tụ thiên địa văn khí, học cung dùng thánh nhân đại nghĩa phong ấn nó lại. Trong đó, tốc độ thời gian trôi qua chậm hơn thực tế cả 100 lần. Chỉ cần đệ khổ tâm nghiên cứu, chỉ cần thời gian 1 tháng, tựa như khổ đọc 7 năm. Thánh địa học cung lại thần diệu đến vậy sao? Đương nhiên, đệ tử bình thường 1 năm chỉ có thể vào thánh địa 1 lần, hơn nữa mỗi lần không thể vượt quá 1 ngày ở hiện thực. Nói như vậy,
Đệ đúng là được nhờ phúc của sư tôn rồi, đó là đương nhiên. Sư đệ, đệ sao vậy? Sao vậy, sư đệ? Sư tỷ cẩn thận, có sát khí. Ra đây đi, các hạ học nghệ chưa tinh, đã bị bọn ta phát hiện rồi. Là ngươi, Hàn Phong. Ngươi muốn làm gì? Tô Khinh Tuyết, ta đã nói rồi, nhục nhã ngày đó, ngày sau nhất định sẽ báo. Hôm nay ta đến để báo thù. Trận đấu hai cung, ngươi không đi tìm cách đột phá cảnh giới, lại đến Tắc Hà học cung của ta tìm thù. Tô Khinh Tuyết, ngươi sau khi thăng cấp lên cận sĩ cảnh lại kiêu ngạo như vậy, chẳng lẽ ngươi không biết quân tử không đứng dưới bức tường sắp đổ sao? Không đúng, sư tỷ, mau đi, là độc. Đúng vậy, ai nói nhất định phải đột phá cảnh giới mới có thể báo thù? Khiến các ngươi rớt cảnh giới vẫn có thể. Thật là đê tiện, không từ thủ đoạn chính là tông chỉ của Âm Dương học cung các ngươi sao? Ngươi còn nhớ lời ta đã nói không? Cường giả vi vương, thánh giả vi tôn, ngoan ngoãn chịu thua đi. Trụ Sơn bất ký niên, Khán Vân tức thị tiên. Sư đệ, ta cảm thấy hơi kỳ lạ. Sư tỷ mau tỉnh táo lại đi, Hàn Phong sẽ lấy mạng chúng ta đó. Viễn Thượng Hàn, Sơn Thạch Kính Tà, Bạch Vân Thâm Sứ Hữu Nhân Gia, Đình Sa Tọa Ái Phong Lâm Vãn, Sương Diệp Hồng Vu, Nhị Nguyệt Hoa. Sư đệ, mau đi, ta ở lại cản. Phía trước chính là thánh địa học cung của ta, đợi đến đó tự khắc sẽ có tiền bối học cung đến cứu chúng ta. Sư tỷ, chúng ta có kịp đến đó không? Vẫn là Tần sư đệ thông minh, hắn ít nhất còn biết không nên ôm hy vọng phi thực tế. Hàn Phong, mục tiêu của ngươi là ta, mau đưa thuốc giải cho sư tỷ của ta, ta tùy ngươi xử trí. Tần Mục, ta cũng không sợ nói cho ngươi biết, loại độc này tên là Tam Cấu Bất Thiện Căn. Người trúng độc, nhẹ thì rớt cảnh giới, tu luyện lại, nặng thì hồn phi phách tán. Hơn nữa, không có giải dược. Cái gì? Kẻ phạm vào uy nghiêm của Âm Dương học cung ta chắc chắn đều phải bị mất mạng. Cười gì? Ngươi vừa nãy đã nói với sư tỷ rồi, quân tử không đứng dưới bức tường sắp đổ, nhưng ngươi có lẽ cũng quên rồi. Không truy đuổi cùng tặc, ta ngược lại muốn xem thử tên cùng tặc nhà ngươi có thể bày ra cho gì. Cho gì thì không có, chỉ có tử chiến. Thật là nực cười, cảnh giới hiện tại của ta vượt xa ngươi. Cái gọi là tử chiến của ngươi chỉ là vùng vẫy trong tuyệt vọng thôi. Ngươi có phải đã quên ta từng liên tiếp làm 3 bài phá cảnh từ thất phẩm rồi không? Còn muốn dùng lại chiêu cũ sao? Ngươi cũng không sợ bị càn khôn bút hút khô sao? Ta chỉ đặc biệt giỏi lâm trận đột phá cảnh giới thôi. Sư đệ, sư tôn đã dặn dò rồi, cảnh giới của đệ hiện giờ chưa vững, không thể sử dụng càn khôn bút. Sư tỷ, đệ biết rồi. Yên tâm đi, đệ tuyệt đối sẽ không để bất cứ ai làm tổn thương tỷ. Xin lỗi, lần sau tìm chủ nhân đừng tìm loại cứng đầu như ta nữa. Văn Bảo quy tâm. Sư đệ, bây giờ cái giá đệ phải trả khi sử dụng thánh khí đã bị càn khôn bút tự động giảm xuống mức thấp nhất rồi. Ta nghĩ ra một câu rất phù hợp với tình hình hiện tại, mặc dù không phải thơ cũng không phải từ, nhưng người nhất định sẽ thích. Thả thiên thiên địa vi lô hề, vạn vật vi đồng, âm dương vi thán hề, tạo hóa vi công. Sư đệ, văn cung của sư đệ vỡ rồi. May mà vẫn còn mạch đập. Không đúng, văn cung một khi đã mở chính là mạch môn của cơ thể con người. Bây giờ văn cung đã tan nát, sư đệ đáng lẽ phải mất mạng rồi mới đúng. Là ngươi làm sao? Thần khí tiêu hao quá lớn, tự động ngủ say. Ta đã trúng độc của hắn rồi, bây giờ chỉ có thể dùng cách đó thôi. Ta cũng là vì muốn cứu đệ. Đắc tội rồi.
Sư tỷ, chuyện hôm nay không được nói ra ngoài. Sư tỷ yên tâm, Tần Mục đệ tuyệt đối sẽ không nói chuyện hôm nay ra ngoài. Đệ thề. Ta tin đệ. Đó chính là Thánh Địa Học Cung. Ta phải về bẩm báo với sư tôn chuyện xảy ra hôm nay. Ta không tiễn đệ nữa. Cận sĩ cảnh. Trường Sinh huynh, đã lâu không gặp. Cha, sao cha lại ở đây? Cha đến thăm con. Tô huynh, sao huynh lại vội vàng từ Trung Châu đến đây? Trong nhà có chút việc gấp. Ta phải đưa Khinh Tuyết về nhà một chuyến. Ta sợ tốc độ truyền tin quá chậm, nên đích thân đến đây. Không được đâu cha, hôm nay là trận đấu giữa hai học cung, còn là một trong những đại diện. Lúc này, con chắc chắn không thể đi được. Không phải còn một người nữa sao, Tô huynh? Chuyện trong nhà gấp lắm sao? Càng nhanh càng tốt. Tô huynh, huynh xem thế này có được không, để cho chắc chắn. Đợi đến khi trận đấu bắt đầu, một đồ đệ khác của ta, Tần Mục ra trận. Huynh hãy đưa Khinh Tuyết trở về, thế nào? Được rồi, vậy ta sẽ đợi một chút. Cha, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Đương nhiên là chuyện tốt rồi. Lát nữa, ta nói cho con biết. Đi. Trường Sinh huynh, đã lâu không gặp. Các ngươi đã chuẩn bị sẵn sàng để thua Âm Dương Học Cung của ta thêm lần nữa chưa? Đông Hoa Sơn trưởng, ngài nói lời này e rằng hơi sớm rồi đấy. Sớm cái gì mà sớm? Các ngươi đã thua 500 năm rồi. Chẳng lẽ năm nay còn có kỳ tích gì sao? Đông Hoa huynh, hôm nay rốt cuộc ai thắng ai thua? Hãy cùng chờ xem. Hôm nay Tác Hạ Học Cung của ta nhất định sẽ cho ngươi một bất ngờ lớn. Trường Sinh huynh, các ngươi không phải đang nói đến Tần Mục đấy chứ? Thằng nhóc đó thiên phú kinh người. Tuy nhiên hôm nay nó có đến được hay không còn chưa chắc đâu. Ngươi nói gì? Ngươi đã làm gì Tần Mục? Ta nghe nói Đông Châu gần đây không được yên bình cho lắm, thường xuyên có người mất tích. Ta chỉ là cảnh cáo các ngươi một chút. Lão thất phu đáng ghét nhà ngươi, bình thường ngươi gây khó dễ cho Tác Hạ Học Cung của ta thì cũng thôi đi. Ngươi vậy mà lại ra tay với một đệ tử vừa mới nhập học hơn 1 tháng. Ngươi đúng là mất hết liêm sĩ rồi. Được rồi, trận đấu sắp bắt đầu rồi. Ta sẽ không so đo những lời đồn đại đó nữa. Đồ Nhi lên sàn. Vâng. Đại diện Tác Hạ Học Cung, mau chóng ra đây nghênh chiến. Trường Sinh huynh, theo quy định, trong thời gian 1 nén hương, nếu không có người ứng chiến sẽ trực tiếp xử thua. Tần Mục không có ở đây, chẳng phải vẫn còn Tô Khinh Tuyết sao? Sao hả? Người không dám sao? Ai nói Tác Hạ Học Cung chúng ta sợ? Sư tôn, đệ tử đến muộn, kính mong sư tôn thứ tội. Về là tốt, về là tốt rồi. Sơn trưởng, Tần Mục quả nhiên không sao. Vừa nãy ta nghe ai nói Đông Châu khoảng thời gian này không được yên bình nhỉ? Tác Hạ Học Cung chúng ta trong phạm vi 100 dặm, đường không lượng của rơi, một mảnh an lạc thái bình, yên bình lắm đấy. Thế nhưng có người có ý đồ khó lường, rất âm hiểm đấy. Hắn sẽ không dễ dàng bỏ qua cho con đâu. Con thật sự không gặp phải bất kỳ chuyện ngoài ý muốn nào sao? Thật sự có một chuyện. Tuy nhiên chỉ là vài con thú hoang thôi, đã bị con xử lý rồi. Tần Mục, Đồ Nhi Hàn Phong của ta đâu? Hôm nay nếu ngươi không cho ta một lời giải thích, ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi. Lão thất phu đáng ghét nhà ngươi, ngay trước mặt ta lại dám uy hiếp đồ đệ của ta sao? Ngươi thật sự nghĩ ta dễ bắt nạt hả? Thì ra ngươi đều biết hết rồi. Ta biết rồi thì sao nào? Đồ Nhi, trông cậy vào con hết đấy. Vâng. Trương Nhược Trần, đã lâu không gặp. Tần Mục, lần trước ngươi thoát được một kiếp, lần này ngươi yên tâm, ta nhất định sẽ khiến ngươi mất mạng rất khó coi. Trương Nhược Trần, bớt nói nhảm đi. Đến đây, khoan đã, ngươi còn lời chăn chối gì không? Tần Mục, trận đấu hai cung các kỳ trước đều là thi đấu thi từ, không có ý nghĩa gì. Hôm nay sao không đổi cách thi đấu khác đi? Ngươi nói đi, ta nghe.
Theo điều tra của Âm Dương học cung chúng ta, Đông Châu mấy nghìn năm chưa từng xuất hiện thánh nhân, đều là do mông học trì trệ. Mông học trẻ em hiện nay đã không theo kịp tốc độ phát triển nữa rồi. Sao không dùng văn chương khai mông để thi đấu? Văn chương khai mông còn con, không đáng sợ. Ta đồng ý với ngươi. Không được. Trong đó có gian trá. Hơn 1000 năm trước, Âm Dương học cung của bọn họ đã bắt đầu nghiên cứu mông học. Bọn họ chắc chắn có đột phá mới. Bên trong này là cái bẫy bọn họ răng ra đấy. Lấy bụng tiểu nhân đo lòng quân tử, hữu giáo vô loại. Đây là đại nghĩa nho đạo. Từ Trường Sinh, chẳng lẽ ngươi muốn làm phản sao? Ngươi, sư tôn nói đúng. Trương Nhược Trần ta tuy bất tài, nhưng cũng nguyện vì Đông Châu của ta góp một phần tâm sức, không như một số người chỉ biết làm vài bài thơ không ra hồn, chẳng khác gì phế vật. Văn chương mông học, dám thi đấu cái này với ta, đúng là múa rìu qua mắt thợ. Chư vị yên tâm, Đồ Nhi có nắm chắc sẽ thắng hắn. Trường Sinh huynh, Đồ Nhi của ngươi cũng đồng ý rồi. Ngươi hà tất phải ngăn cản chứ? Lão thất phu đáng ghét nhà ngươi, đúng là đê tiện vô liêm sỉ. Đồ Nhi, lần tỷ thí này con cứ cố gắng hết sức. Thắng thua đã không còn quan trọng nữa, vi sư sẽ không trách con đâu. Tần Mục, lần này ta sẽ khiến người mất hết mặt mũi, để tiếng xấu muôn đời. Cứ thử xem sao. Hết giờ. Bài văn của Trương Nhược Trần lập ý cao xa, bao hàm nhân, nghĩa, lễ, trí, tín. Đọc xong khiến linh đài người ta một trận thanh minh. Bài văn này rất hay. Bài văn này tuy không bằng các thánh nhân thời xưa, nhưng hơn ở chỗ bắt kịp thời đại. Chỉ là Trương Nhược Trần này thật sự có văn tài như vậy sao? Lão thất phu, thì ra ngươi sớm đã có âm mưu. Bài văn này rất rõ ràng không phải do Trương Nhược Trần viết. Trường Sinh huynh, bài văn này là do Đồ Nhi của ta tự tay viết. Sao có thể là giả được chứ? Nói không chừng là hắn đã chuẩn bị sẵn từ trước rồi. Khuynh Tuyết, không được vô lễ. Tô Bán Thánh, hân hạnh. Cha ơi, không được bướng bỉnh. Trường Sinh huynh, theo như giao hẹn, ta sẽ đưa Khinh Tuyết về. Cha ơi, con không đi đâu. Tô huynh, bây giờ hai cung đang thi đấu, ta sẽ không tiễn huynh nữa. Đi thôi. Cha ơi. Thiên kiêu mạnh nhất Tô Khinh Tuyết của Tác Hạ học cung của ngươi đã đi rồi. Xem ngươi thắng thế nào đây. Sư phụ, bài văn này. Nhược Trần sư huynh, tại sao bọn họ lại kinh ngạc như vậy? Chẳng lẽ bài văn của Tần Mục làm lại hay hơn bài huynh làm sao? Tuyệt đối không thể nào. Bài văn này của ta là tâm huyết của toàn thể trưởng lão Âm Dương học cung, lại còn do sư tôn cân nhắc chọn ra. Nhất định là Nhược Trần sư huynh sắp trở thành người chiến thắng. Bọn họ so sánh khó mà mở lời, cho nên mới dùng hạ sách này. Đúng vậy, chính là như vậy. Đợi hai vị trưởng lão xem xong, ngươi sẽ biết thế nào gọi là núi cao. Còn có núi cao hơn. Tự tin như vậy, có bản lĩnh thì ở trước mặt mọi người đọc lên đi. Có gì không được? Ta không chỉ dám đọc trước mặt mọi người, ta còn muốn tất cả người Đông Châu đều nghe được thơ từ của ta. Sư tôn, người có thể bố trí trận truyền âm ngàn dặm, giúp con một tay được không? Tần Mục, người có biết truyền âm cho toàn châu bách tính nhân quả kéo theo lớn đến mức nào không? Cho dù một người phản đối, con đường thành thánh của ngươi cũng sẽ công dã tràng. Loại phế vật này cũng xứng thành thánh sao? Trường Sinh huynh, đánh cược bài văn khai mông này một lần đi. Bách tính Đông Châu nếu như công nhận, tương lai hắn chính là một đời đại nho đấy. Chuyện đã đến nước này, cũng chỉ có thể thử một lần. Ta làm sư phụ, không thể có gan nhỏ hơn Đồ Nhi của ta được. Đa tạ sư tôn thành toàn, đừng làm vi sư mất mặt. Bài văn mà ta làm tên là Tam Tự Kinh. Từ trước đến nay chỉ có những tác phẩm được tôn làm điển phạm mới được gọi là kinh. Hắn sao dám chứ? Hắn gan to bằng trời, còn dám giấu tung tích Hàn Phong sư huynh. Sư tôn là bán bộ án thánh đấy. Thú vị thật. Thiên kiêu học tử của ngươi đúng là có cùng một dòng máu với ngươi.
Đỗ Nhi, con cứ tiếp tục đọc đi. Nhân chi sơ, tính bổn thiện, tính tương cận, tập tương viễn. The film was translated and narrated by M Media. Ôi trời, thiên cổ lôi âm dị tượng. Cái này sao có thể chứ? Cầu bất giáo, tính nãi thiên, giáo chi đạo, quý dĩ chuyên. Là thiên địa cộng hưởng kia. Chẳng lẽ bài văn của Tần Mục đã được pháp tắc nho đạo công nhận rồi? Hay, vi sư quả nhiên không nhìn lầm con. Quan sát thiên tượng này, bài văn này ít nhất là tam phẩm. Đông Hoa huynh đã nhường rồi, đừng đắc ý quá sớm. Bài văn tam phẩm đã chiêu dụ thiên đạo khảo hạch. Vẫn chưa biết đồ đệ của ngươi có chịu đựng nổi không? Khốn kiếp, tên yêu nghiệt này ngoài thiên phú thơ từ, ngay cả bài văn khai mông cũng giỏi đến vậy. Dựa vào cái gì? Chẳng lẽ hắn là thánh nhân chuyển thế? Nhược Trần ca, đừng tức giận. Thiên đạo khảo hạch, ngay cả Đông Hoa Sơn trưởng cũng phải nghiêm túc đối đãi. Tần Mục này nhiều nhất cũng chỉ là trung tam cảnh, hắn chắc chắn không vượt qua được. Sư muội nói đúng, hắn chỉ là một tiến sĩ nhỏ nhoi. Dưới sự khảo hạch của thiên đạo, hắn nhất định sẽ tan thành cho bụi. Tích Mạnh Mẫu, Trạch Lân Sứ, Tử Bất Học, Đoạn Cơ Chữ. Quả không hổ danh là thiên kiêu thu phục thánh khí. Chỉ tiếc ngươi đức không xứng vị. Dưới uy áp của thiên địa, ngươi không đọc nổi đâu. Hành bách lý giả bán kiểu thập. Câu này nói người đấy. Đồ Nhi ngoan, con nhất định phải kiên trì đấy. Bài văn này một khi thành, con sẽ vang danh thiên hạ. Nhân bất học, bất như vật, ấu tập nghiệp, tráng trí thân. Sơn trưởng, đây là tình huống gì? Đây là lực giáo hóa. Đây là phản hồi sau khi rất nhiều dân thường nghe xong nhân định thắng thiên. Bài văn này thành rồi. Nói như vậy, trận đấu hai cung chúng ta thắng rồi sao? 500 năm, trọn vẹn 500 năm rồi. Áp chế văn đạo treo trên Tác Hạ học cung chúng ta, cuối cùng cũng vén mây mù, thấy trời xanh rồi. Cần hữu công, phí vô ích. Giới chi giới, nghi miễn lực. Thiên công giáng soạn. Bài văn này không phải tam phẩm, là nhị phẩm. Cái này còn phải cảm ơn Đông Hoa huynh đó. Nếu không phải Âm Dương học cung các ngươi tạm thời thay đổi quy tắc thi đấu, ta còn không biết thiên phú khai mông của Đỗ Nhi ta còn hơn cả thiên phú thơ từ ca phú nữa. Trương Nhược Trần, trận đấu kết thúc, ngươi thua rồi. Đồ lừa đời lấy tiếng. Bài văn này căn bản không phải do người viết. Tam tự kinh này quả thực có nguồn gốc từ Hoa Hạ, nhưng Trương Nhược Trần làm sao biết được? Chẳng lẽ là hắn đang gài bẫy ta? Trương Nhược Trần vô cớ vu khống đệ tử Tác Hạ học cung ta, ngươi có biết sẽ có hậu quả thế nào không? Sư tôn, có vi sư ở đây, không ai uy hiếp được con. Nói ra những nghi ngờ trong lòng con đi. Ta từng thấy bài văn này ở Bạch Lộc học viện. Vị đại nho nào? Họ tên là gì? Ta với ông ấy chỉ từng có một lần gặp mặt, sau này không biết tin tức gì nữa. Nhưng bài văn này chắc chắn không phải do Tần Mục làm. Sư muội ta có thể làm chứng cho ta. Nhược Trần ca nói không sai. Ta ở Bạch Lộc học viện từng thấy quyển sách này trong tàng thư các. Đông Hoa huynh, ngươi muốn thắng Tác Hạ học cung chúng ta đến mức dùng cả thủ đoạn bẩn thỉu, ngay cả điều cơ bản nhất trên đời này ngươi cũng không tuân thủ. Ngẩng đầu 3 thước, có thần linh. The film was translated and narrated by M Media. Đỗ Nhi, lần này Tác Hạ học cung chúng ta có thể chiến thắng trong trận đấu lần này, con có công không nhỏ. Nói đi, con muốn vi sư thưởng cho con thế nào đây? Sư tôn, Khinh Tuyết sư tỷ đâu rồi? Chỗ này không tiện nói chuyện này, chúng ta về rồi nói. Đông Hoa ơi là Đông Hoa, người bị Lợi Lộc làm mờ mắt, chơi đùa quyền thuật, người đã không còn đủ tư cách làm người đứng đầu một học cung nữa rồi. Ta hy vọng ngươi về sau hối cải triệt để, chọn được truyền nhân y bát tốt. Chúng ta trận đấu lần sau gặp lại. Đi thôi Đỗ Nhi. Tần Mục. Tần Mục, ta là không đợi được đệ rồi. Sư tỷ, đợi ta. Làm gì vậy? Ôi trời, trời nói mưa là mưa ngay vậy. Sư tôn,
Sư tỷ rốt cuộc là đính hôn với ai vậy? Đương nhiên là thánh tử Nguyên Hạo của Thái Hư Thánh Địa rồi. Lại là hắn. Không đúng, sư tôn. Sư tỷ có ra thế bối cảnh thế nào? Con đã nhận ra điều không đúng rồi sao? Vâng, sư tỷ con là vọng tộc ở Trung Châu, là con gái của Tô gia chủ Tô Vô Địch. Tô gia chủ này khi còn trẻ đã dựa vào một bài Đào Hoa Nguyên Ký mà ngộ ra pháp tắc thời không. Truyền thừa này bây giờ đã được truyền lại cho con gái ông ấy, Tô Khinh Tuyết. Con hãy dẹp bỏ ý định này đi. Là liên hôn. Ta, cái này mà con cũng đoán trúng hả? Ôi trời, Thái Hư Thánh Địa hiện nay thế lực suy tàn, nhưng mà họ vẫn luôn giữ cái danh thế lực đứng đầu Trung Châu. Việc các vọng tộc mạnh mẽ liên thủ với nhau, đây là chuyện thường tình. Con dẹp bỏ ý định này đi. Sư tôn, con nghĩ ra con muốn phần thưởng gì rồi. Có phải con muốn ta đi cầu hôn giúp con không? Ôi trời, chuyện này không lừa được người rồi. Thằng nhóc thối nhà con có phải lại gây họa cho ta rồi không? Không có, sư tôn. Đệ tử và sư tỷ tình đầu ý hợp, con không thể nhìn sư tỷ gả cho người khác được. Nhưng vẫn xin sư tôn thành toàn cho con. Thằng nhóc nhà con, linh hồn của con đã bị sư tỷ con câu mất rồi. Cho dù vi sư không đồng ý, con chẳng phải cũng sẽ lén lút lẻn xuống núi đi gặp nó sao? Đúng là nghe con mới đẻ không sợ hổ mà. Con vậy mà dám đi tranh giành nữ nhân với thánh tử của Thái Hư Thánh Địa kia. Nhưng vi sư rất thích. Con có phong thái của vi sư năm xưa. Tạ ơn sư tôn. Dậy đi, con đừng vội cảm ơn ta. Muốn có được sự công nhận của Tô Vô Địch, con ít nhất cũng phải thăng cấp lên tam cảnh. Con phải chuẩn bị tinh thần chịu khổ. Con có dám đi thánh địa lần nữa, bế quan tu luyện không? Đệ tử đương nhiên không có gì không được. Tốt, vậy thì tranh thủ thời gian đi. Đợi đến ngày cầu hôn, vi sư sẽ cho con xuất quan. Tạ ơn sư tôn. Đi mau đi. Hạo Nhi, con có biết vì sao vi sư lại muốn con liên hôn với Tô gia không? Huyết mạch đặc biệt, song tu với nàng ta nhất định sẽ một nửa công sức, nhưng hiệu quả gấp đôi, tiến cảnh thần tốc. Bây giờ con đã là bán bộ án thánh rồi, có thể đột phá được hay không là phải xem lần này. Sư tôn yên tâm, Đồ Nhi nhất định sẽ không thất bại. Bất kể là Tô Vô Địch kia hay là Tô Khinh Tuyết, Đồ Nhi đều sẽ kéo bọn họ vào phe cánh của Thái Hư Thánh Địa. Tốt, con không hổ là thánh tử của Thái Hư Thánh Địa. Tô huynh, sáng sớm tinh mơ thế này, hai thầy trò ta đến làm phiền huynh. Huynh đừng trách nhé. Nào có chứ. Hứa thánh chủ là thánh chủ của Thái Hư Thánh Địa, thế lực đứng đầu Trung Châu, lại là án thánh đỉnh phong. Hôm nay Tô gia có phúc được tiếp ngài, là vinh hạnh của Tô gia ta mới đúng. Sao lại nói là làm phiền chứ? Tô huynh thật là hào sảng. Vậy ta cũng không vòng vo nữa. Vị này là thánh tử của Thái Hư Thánh Địa ta, cũng là niềm tự hào của Thái Hư Thánh Địa ta. Quả không hổ là cao đồ của thánh chủ. Bất kể là thiên phú hay tướng mạo, đều là nhất lưu Trung Châu. Thật đúng là trẻ tuổi tài cao. Nếu Tô gia đã coi trọng Nguyên Hạo như vậy, chọn ngày không bằng gặp ngày. Hôm nay cứ để Nguyên Hạo kết thân với ái nữ của huynh đi. Vùng Trung Châu này không ai phù hợp với điều kiện kén rể của Tô gia hơn Thái Hư Thánh Địa ta cả. Hứa thánh chủ nói rất có lý. Nhưng mà chuyện hôn nhân, ta phải hỏi ý kiến tiểu nữ một chút. Cha, Khinh Tuyết, con có nguyện ý kết làm phu thê với thánh tử của Thái Hư Thánh Chủ là thánh tử Nguyên Hạo không? Cha, con không nguyện ý. Hồ đồ. Tô môn chủ. Tô môn chủ, không sao. Ta và Khinh Tuyết tiểu thư cũng coi như có duyên gặp mặt một lần, đã để lại cho nàng một chút ấn tượng không tốt. Nhưng không sao cả. Ngày sau chúng ta sẽ sống hòa bình với nhau. Chắc hẳn Khinh Tuyết tiểu thư nhất định sẽ đồng ý mối hôn sự này nhỉ? Nói rất có lý. Cha, mối hôn sự này con dù thế nào cũng sẽ không đồng ý. Bởi vì con đã sớm có người trong lòng rồi. Con có người trong lòng rồi sao? Là ai vậy? Tiểu nữ mới chớm nở tình cảm, ngây thơ vô tri. Cái gọi là có người trong lòng của Tô tiểu thư
chính là kẻ tiểu nhân, tham lam, quyền thế và địa vị của Tô gia, lén lút mê hoặc Tô tiểu thư, là một thánh chủ của Thái Hư Thánh Địa, lại đi nói xấu người khác sau lưng. Ôi trời, thật mất đi phong thái của Thái Hư Thánh chủ. Trường Sinh huynh, có gì sơ suất xin bỏ qua. Xin đừng trách. Tô huynh không cần đa lễ. Ta lần này đến đây có mục đích giống với vị thánh tử Thái Hư này, cũng là đến cầu thân. Cầu thân sao, Trường Sinh huynh? Lời này của huynh ta không hiểu lắm. Tô huynh không biết rồi. Nào, ta giới thiệu cho huynh một chút. Vị này là đệ tử thân truyền của ta, Tần Mục, là người tình đã được định sẵn của tiểu nữ bảo bối nhà huynh. Nếu ta không nhìn lầm thì vị tài tuấn này mới vừa nhập cảnh đại nho chưa lâu nhỉ? Nói ra thật hổ thẹn, ta cũng nhờ bút huynh giúp đỡ mới miễn cưỡng nhập cảnh. Thánh khí của Tác Hạ học cung đã nhận chủ rồi sao? Chính là tại hạ, mời ngồi. Ôi trời, con kiến hôi nhà ngươi không ngờ lại tu luyện đến cảnh giới đại nho rồi. Hạo Nhi, người này con có quen không? Bẩm sư tôn, người này chính là thiếu gia phế vật mà sư muội đã nhắc đến. Con kiến hôi của Đông Châu vốn dĩ chỉ là một nho sinh, không ngờ bây giờ đã đạt đến cảnh giới đại nho. Nói như vậy, người này tiến vào thượng tam cảnh, nhưng mà mới chỉ có 3 tháng. Nguyên Hạo, ngươi có nhớ lời ta đã nói với ngươi không? Hôm nay ta sẽ đánh bại ngươi. Đưa Khinh Tuyết đi. Tần Mục, không ngờ ngươi lại mặt dày như vậy. Ngươi rõ ràng đã có nữ nhân mà còn đến đây cầu thân. Ngươi có coi Tô môn chủ ra gì không? Trường Sinh huynh, chuyện này là sao vậy? Chuyện này, Đồ Nhi, bên trong này lẽ nào còn có ẩn tình gì sao? Ngươi đến cầu thân lại cứ ẻo lả, giả vờ như tiểu nữ nhân. Thiên kiêu Đông Châu, đời sau không bằng đời trước. Này, ngươi nói gì vậy hả? Sư tôn, chư vị, chuyện này cứ để Đồ Nhi giải thích cho chư vị rõ hơn. Tần Mục có một thị nữ tên là Hứa Đàn Nhi. Hai người từ nhỏ cùng nhau lớn lên, tình chủ tớ sâu đậm. Hôm đó khi ta đưa hai người họ về học cung, Nguyên Hạo xuất hiện giữa đường. Hắn lấy cớ Hứa Đàn Nhi là Thái Hư thánh nữ, muốn đưa nàng đi. Hứa Đàn Nhi không chịu, vẫn là Tần Mục khuyên nàng quay về Thái Hư thánh địa. Nguyên Hạo, ta nói có sai không? Nghe rõ chưa hả? Thật ra nghe lời con nói, giữa hai người họ còn có tình ý gì sao? Phải, nếu đã như vậy, Trường Sinh huynh xin mời về. Cha, không được, Tô gia ta sẽ không gả con gái cho một kẻ không chung thủy. Cha, con không cần biết cha có đồng ý hay không, mối hôn sự này nhất định phải đồng ý. Nếu ta không đồng ý, ai có thể làm gì Tô vô địch ta đây chứ? Nếu không muốn Tô gia trở thành trò cười ở Trung Châu thì cha hãy để con gả cho đệ ấy đi. Khinh Tuyết, con nói vậy là có ý gì? Sư tỷ, cha, con đã sớm thất thân với đệ ấy rồi. Đồ hỗn xược. Sư tôn, là sân diễn võ. Đi. Tô tiền bối, ta có thể giải thích. Có gì muốn nói để kiếp sau rồi nói. Đừng mà, xin nương tay. Tránh ra, để ta lấy mạng tên nghiệt chướng này. Không, chuyện này không liên quan đến đệ ấy, là con tự nguyện. Con nói lại lần nữa xem. Là con gái tự nguyện. Con. Tô huynh, huynh cứ bớt giận đi. Tô huynh, bớt giận. Sư tỷ, tại sao tỷ lại nói ra chuyện ngày hôm đó? Tần Mục, chàng còn không hiểu tâm ý của ta sao? Sư tỷ, còn gọi sư tỷ sao? Khinh Tuyết, ta nhất định không phụ nàng. Không được, ta không đồng ý. Cha, Tần Mục, Hứa Đàn Nhi kia, ngươi định xử lý thế nào đây? Đàn Nhi cùng ta lớn lên từ nhỏ, tình như huynh muội. Ta đã hứa với nàng rồi, nhất định phải đưa nàng từ Thái Hư thánh địa về. Con gái ta phải làm sao đây? Khinh Tuyết đã tự định chung thân với ta. Ta và nàng lưỡng tình tương duyệt, đương nhiên không thể nào giao nàng cho bất kỳ ai. Con gái, nghe rõ chưa?
Thằng nhóc này, bề ngoài trung hậu thật tha, thực ra tráo trở. Hắn không phải là lương duyên của Tô gia chúng ta. Cha, lẽ nào cha muốn danh tiếng ngàn năm của Tô gia chúng ta cứ thế bị hủy hoại sao? Danh tiếng Tô gia ta là do ta từng bước dựng nên, ai dám nghị luận. Nhưng mà cái gì? Không có nhưng mà. Tô huynh, chuyện giữa hai đứa nó chắc chắn có ẩn tình. Huynh cứ nghe nó nói rõ ngọn nguồn trước đã, rồi sau đó xử lý thằng nhóc thối này cũng chưa muộn mà. Còn ngây ra đó làm gì, mau nói đi. Vâng. Tô tiền bối, ngày đó Khinh Tuyết cùng ta đến Thánh Địa học cung tu luyện, bị Hàn Phong của Âm Dương học cung hạ độc. Muốn làm chuyện bất chính với Khinh Tuyết, ta đã cưỡng ép nâng cảnh giới mới lấy mạng hắn được. Đúng vậy, cha. Nếu không có Tần Mục thì cha bây giờ đã không gặp được con rồi. Lẽ nào ta đã trách lầm hắn? Nguyên Hạo người này tâm cơ thâm trầm, hắn và Khinh Tuyết vốn không quen biết mà lại tìm mọi cách muốn cầu thân với Tô gia. Rõ ràng hắn chỉ vì muốn mở rộng phạm vi thế lực của Thái Hư Thánh Địa mà thôi. Cha, Nguyên Hạo lúc đó vì muốn đưa Hứa Đàn Nhi đi đã thế hiếp người, nhưng trước mặt cha hắn giả vờ là một chính nhân quân tử. Người như vậy có thể là lương duyên của con sao? Huynh xem, nhóc con, ta hỏi ngươi, nếu nhất định phải chọn giữa hai người phụ nữ của ngươi, ngươi tính sao đây? Vậy ta sẽ dốc hết tính mạng để cho tiền bối một lời giải thích. Cha, con gái bất hiếu, con nguyện cùng Tần Mục xin được lĩnh giáo cao chiêu của cha. Nói hay lắm, ngông nghênh bất khuất, bá khí vô song, quả không hổ là con gái Tô vô địch ta. Có tình có nghĩa, dù thế nào cũng không thay lòng, khá giống ta lúc còn trẻ. Không tệ đấy nhóc con. Sư huynh, vậy còn hai người của Thái Hư Thánh Địa thì sao? Làm sao hả? Thánh nhân cảnh, bọn họ lòng dạ khó lường, hèn hạ vô liêm sỉ. Đức hạnh của hai người này sao có thể kết thân với Tô gia ta chứ? Nhưng bọn họ là thánh chủ và thánh tử của Thái Hư Thánh Địa đấy. Lúc đó ta vui nên gọi hắn một tiếng thánh chủ. Bây giờ ta không vui rồi, ta gọi hắn một tiếng lão thất vu. Hắn có thể làm gì được ta chứ? Đa tạ tiền bối thành toàn. Khoan vội cảm ơn, thời gian khảo hạch của ngươi còn chưa qua đâu. Trường Sinh huynh, huynh nhận được một đồ đệ tốt đấy. Tô Thánh Nhân, huynh cũng nhận được một chàng rể tốt đấy. Xem ra bọn nó bây giờ đều rất bận, ngày cưới cứ để hai lão già chúng ta quyết định đi. Được, dễ nói.